식사는 맛있게 하셨습니까? Mọi người đã ăn tối ngon miệng chưa ạ? 어제 잠은 잘 주무시고요. Tối hôm qua mọi người đã ngủ ngon chưa ạ? 잘 주무시고 식사 맛있게 하시고요. Đã ngủ ngon và cũng đã ăn tối ngon miệng rồi ạ. 구원 안 받으면 지금 죽으면 지옥 갈 수도 있는데 Nhưng mà nếu như không nhận được sự cứu rỗi bây giờ mà chết là có thể đi vào địa ngục đấy ạ. 식사도 잘 드시고 Nhưng mà cũng đã ăn tối ngon rồi, 잠도 잘 주무시고 cũng đã ngủ ngon rồi. 아마 이 구원받고 싶은 마음이 모두들 있으실 거라고 생각을 Và 합니다. thầy thì nghĩ rằng có lẽ là tất cả mọi người đây đều có tấm lòng muốn nhận được sự cứu rỗi ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 네. 같이 기도하고 Chúng 시작하겠습니다. ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 사랑과 은혜가 풍성하신 하나님 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương và lòng thương xót. 이번 한 주간 하나님의 말씀인 성경을 배울 수 있는 특별한 기회를 주셔서 너무나 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa nhiều biết bao vì trong một tuần này Ngài đã ban cho chúng con cơ hội đặc biệt được học về sách Kinh Thánh. 이번 주 성경을 통해서 하나님이 살아계신 것과 성경이 사실인 것을 알게 해주심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì trong một tuần vừa qua thông qua Kinh Thánh, Ngài đã cho chúng con biết được rằng sách Kinh Thánh là sự thật và Đức Trời có tồn tại. 하나님 앞에 죄인의 신분인 저희가 오늘 복음 말씀을 통해서 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con bởi vì chúng con với cái thân phận là một tội nhân ở trước mặt Chúa thì ngày hôm nay khi nghe lời tin lành của Ngài thì chúng con có thể nhận được sự cứu rỗi. 사람이 구원받는 것은 오직 하나님께만 달려 있음을 너무나 잘 압니다. Chúa ơi, chúng con biết rõ rằng việc con người có thể nhận được sự cứu rỗi hay không là phụ thuộc vào bàn tay của Chúa. 모든 사람이 구원받기를 원하시는 하나님께서 하나님의 영광을 위해서 꼭 구원의 역사를 이루어 주시길 기도드립니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi và chúng con khao khát mong muốn rằng Ngài hãy hoàn tất thực hiện công việc là cứu rỗi tất cả mọi người đây để có thể trở thành vinh quang dâng lên cho Chúa. 말씀 전하는 자 그리고 통역하는 자 또 듣는 모든 분들의 마음을 끝까지 붙들어 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài nâng đỡ tấm lòng của người rao giảng lời của Chúa, người thông dịch và của tấm lòng của tất cả những người lắng nghe lời của Chúa cho đến hết buổi ngày hôm nay. 오늘 이 시간 주 성령님께서 온전히 주관하여 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Đức Thánh Linh vào thì giờ ngày hôm nay hãy chủ quản mọi thì giờ ngày hôm nay. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 구약 성경 에스겔 18장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước ạ, sách Ê-xê-chiên 23절입니다. 에스겔 18장 23절입니다. Đoạn 18 qua 23. Ê-xê-chiên đoạn 18 qua 23. 구약 성경 1175페이지입니다. Sách Kinh Thánh Cựu Ước ở trang 957 ở giữa sách ạ. 나 주 여호와가 말하노라 내가 어찌 악인의 죽는 것을 죽음인들 기뻐하랴 그가 돌이켜 그 길에서 떠나서 사는 것을 어찌 기뻐하지 아니하겠느냐. Chúa Giê-hô-va phán, chẳng lẽ ta lại vui vì sự chết của kẻ dữ sao? Chẳng phải ta vui vì nó từ bỏ đường lối mình để được sống sao? 여기 병에 걸린 아이가 있습니다. Ở đây có một đứa trẻ bị mắc bệnh ạ. 죽을 병에 걸렸습니다. Đã mắc bệnh ạ, sắp chết ạ. 그런데 평소에 이제 부모님 마음을 많이 속상하게 했다고 생각을 해보죠. Và chúng ta hãy thử giả định là đứa bé này là một đứa bé mà ngày thường luôn làm cho bố mẹ bị đau lòng ạ. 아버지 말씀을 잘 안 들었습니다. Cũng không nghe lời của bố ạ. 어머니 심부름 시켰을 때 잘 안 했습니다. Khi mà mẹ sai việc vặt thì không chịu làm ạ. 공부도 잘 안 했어요. Rồi cũng không chịu học hành gì hết ạ. 그런데 이제 병에 걸린 거예요. Nhưng mà bây giờ đứa bé này bị mắc bệnh ạ. 그럴 때 이 아이의 부모님의 마음은 어떨까요? Nhưng mà khi mà đứa bé này mắc bệnh như vậy thì tấm lòng của bố mẹ cảm thấy thế nào ạ? 아무리 내 아들이 평소에 속을 많이 썩였어도 내 아들이 살기를 정말 바랄 겁니다. Cho dù ngày thường đứa bé này có làm cho bố mẹ đau lòng đi chăng nữa, thế nhưng khi đứa bé bị mắc bệnh sắp chết như này thì bố mẹ có cái tấm lòng mong muốn con được sống ạ. 자기 자녀가 살 수 있는 길이라면 무엇이든지 할 겁니다. Và có lẽ nếu như có cách nào đó để có thể cho con mình được sống thì sẽ làm bằng mọi cách đấy ạ.
어제 우리가 하나님 앞에 죄인이란 것을 배웠는데요. Buổi tối hôm qua chúng ta đã được học rằng chúng ta là một tội nhân trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 비록 우리는 죄인으로 태어나서 죄를 많이 짓고 살고 있지만 Mặc dù chúng ta sinh ra là tội nhân và đang sống phạm nhiều tội lỗi, 또 앞으로도 많은 죄를 지을 거지만 rồi sau này chúng ta cũng sẽ phạm nhiều tội lỗi ạ. 하나님의 마음은 Nhưng tấm lòng của Đức Chúa Trời, 우리가 죄로 인해서 멸망받는 것이 아닙니다. tấm lòng của Đức Chúa Trời không phải mong muốn chúng ta bị hủy diệt ở trong tội lỗi đó ạ. 하나님은요 악인이 죽는 것을 기뻐하지 않으셔요. Đức Chúa Trời Ngài không vui lòng về cái chết của kẻ ác ạ. 어제 말씀드린 것처럼 하나님의 소원은 모든 사람이 구원받는 것입니다. Giống như hôm qua thầy đã chia sẻ, ước muốn của Đức Chúa Trời đó là mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi ạ. 그게 하나님의 소원이에요. Đấy là ước muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 오늘 말씀을 잘 들어보시길 바랍니다. Thế nên hy vọng ngày hôm nay mọi người lắng nghe bài giảng thật kỹ nha. 하나님께서 우리를 어떻게 구원해 주셨는지 그 복음 말씀에 대해서 말씀드리겠습니다. Hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ cho mọi người về nội dung của Tin lành ạ. Đức Chúa Trời đã cứu rỗi chúng ta như thế nào ạ? 누가복음 18장입니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 18 ạ. 누가복음 18장 Sách Luca đoạn 18 10절 đoạn 18 câu 10 ạ. 두 사람이 기도하러 성전에 올라가니 하나는 바리새인이요 하나는 세리라. Có hai người lên đền thờ cầu nguyện, một người Pha-ri-si và một người thu thuế. 예수님 당시에 두 사람이 성전에 기도하러 갔습니다. Và thời lúc mà Đức Chúa Giêsu còn sống ở trên trái đất này thì lúc đó có hai người đã đi lên đền thờ cầu nguyện ạ. 한 사람은 바리새인, 한 사람은 세리예요. Một người là người thu thuế và một người còn lại là người Pha-ri-si ạ. 바리새인은 예수님 당시에 가장 하나님을 잘 믿는다고 여겨졌던 사람들입니다. Người Pha-ri-si là những người mà được coi là những người thờ phượng Đức Chúa Trời tốt nhất vào thời Đức Chúa Giêsu ạ. 그 당시 사람들이요 하나님 가장 열심히 섬기는 사람 하면 바리새인을 떠올렸어요. Vào cái thời đó nếu như nhắc đến ai là người thờ phượng Đức Chúa Trời giỏi nhất thời đó thì người ta sẽ nhớ ngay đến người Pha-ri-si ạ. 그들은 일주일에 두 번씩 금식을 했고요. Bởi vì những người Pha-ri-si này một tuần họ ăn kiêng 2 lần ạ. 수입 내에 들어온 모든 것들의 11조를 하나님께 드렸습니다. Và tất cả mọi thu nhập của họ thì họ đều dâng 1/10 lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그리고 겉으로 드러나는 죄가 거의 없었어요. Và hầu như là họ không có một cái tội lỗi nào bộc lộ ra bên ngoài ạ. 사람들이 봤을 때 하나님을 잘 섬기는 사람 하면 바리새인이었습니다. Thế nên khi mà thời đó khi mà nhắc đến ai là người thờ phượng Đức Chúa Trời giỏi nhất, tốt nhất thì họ sẽ nhớ ngay đến người Pha-ri-si ạ. 세리는 세금을 걷는 사람이었는데요. Còn người thu thuế là người đi thu thuế của người dân ạ. 이 당시에는 이스라엘이 로마 식민 지배 받을 때이지 않습니까? Và chẳng phải vào thời đại lúc bấy giờ là thời đại mà người Israel, người Do Thái đang bị cai trị bởi đế quốc La Mã hay sao? 그러니까 세리는 이스라엘 사람들인데 동족 이스라엘 사람들에게 세금을 걷어서 로마 정부에 냈던 그리고 일부는 자기가 가져갔던 사람들이에요. Thế nên những người thu thuế ở đây họ là mặc dù họ là những người Do Thái thế nhưng họ thu thuế, thu tiền của đồng bào mình ạ và giữ một phần tiền lại cho bản thân còn dâng một phần lên cho đế quốc La Mã ạ. 쉽게 버는 돈은 쉽게 쓰지 않습니까? Cái tiền mà dễ kiếm được thì chẳng phải là cũng sẽ dễ dàng tiêu đúng không ạ? 그래서 세리들은 동족에게 거둔 그 세금으로 창녀들에게 돈을 썼습니다. Thế nên những người thu thuế này thu tiền của đồng bào mình ạ và tiêu cái số tiền đó cho những kỹ nữ ạ. 그래서 그 당시에 이스라엘 사람들이 생각했을 때 가장 악한 사람 하면 남자는 세리, 여자는 창기예요. Thế nên vào thời đó khi mà nói đến cái kẻ người mà độc ác nhất, người nam mà gian ác nhất vào thời đó thì là người thu thuế, còn người nữ gian ác nhất vào thời đó đó là kỹ nữ ạ. 그러한 바리새인과 세리가 이제 기도를 하러 올라갔어요. Một người Pha-ri-si như thế vậy và một người thu thuế đã đi lên đền thờ cầu nguyện ạ. 11절 바리새인의 기도입니다. Câu 11 là lời cầu nguyện của người Pha-ri-si ạ. 12절까지 바리새인은 서서 따로 기도하여 가로되 하나님이여 나는 다른 사람들 곧 토색, 불의, 간음을 하는 자들과 같지 아니하고 이 세리와도 같지 아니함을 감사하나이다. 나는 일에 2번씩 금식하고 또 소득의 11조를 드리나이다 하고. Người Pha-ri-si đứng dậy và cầu nguyện về mình như thế này: lạy Đức Chúa Trời, con tạ ơn Ngài vì con không phải như những người khác tham lam, bất nghĩa, gian dâm, cũng không phải như người thu thuế này. Con kiêng ăn mỗi tuần 2 lần và nộp 1/10 về mọi lợi tức của con. 예, 이 바리새인의 기도는 사실을 진술하고 있습니다. Và lời cầu nguyện của người Pha-ri-si này thì có thể coi đó là một lời tỏ thật ạ. 예,
일주일에 2번 금식하는 거 쉬울까요? 어려울까요? Việc mà một tuần kiêng ăn 2 lần là một việc dễ hay là một việc khó ạ? 어렵습니다. Là một việc khó đúng không ạ? 일주일에 1번 금식하기도 어려워요. Một tuần ăn kiêng 1 lần thôi cũng khó ạ. 근데 간절한 마음을 하나님께 보여드리려고 일주일에 2번이나 금식을 했어요. Nhưng mà người Pharisee này một tuần ăn kiêng 2 lần như vậy để cho Đức Trời thấy được cái tấm lòng khao khát của mình ạ. 그리고 모든 소득의 10분의 1을 하나님께 다 드렸습니다. Và tất cả mọi lợi tức mà người Pharisee này có thì đều dâng hết 1/10 lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님 앞에 지금 당당하게 기도하고 있어요. Thế nên bây giờ người Pharisee này mới đang hiên ngang cầu nguyện trước Đức Chúa Trời ạ. 자, 그런데 13절 세리 보시죠. Nhưng chúng ta hãy nhìn vào câu 13, người thu thuế ạ. 세리는 멀리 서서 감히 눈을 들어 하늘을 우러러보지도 못하고 다만 가슴을 치며 가로되 하나님이여 불쌍히 여기옵소서라는 죄인이로소이다 하였느니라. Còn người thu thuế đứng xa xa, thậm chí không dám ngước mắt lên trời, chỉ đấm ngực thưa: lạy Đức Chúa Trời, xin thương xót con vì con là một tội nhân. 죄가 하도 많으니까요. 제가 이 죄를 지었고 저 죄를 지었고 하지 그렇게 얘기하지 않습니다. Bởi vì người thu thuế này đã phạm quá nhiều tội lỗi rồi, nên nó cũng không nói là con đã phạm tội lỗi này, con đã phạm tội lỗi kia, 저는 그냥 죄인입니다, 하나님. mà nói luôn một câu là con là một tội nhân. 이 두 사람이 이렇게 기도를 했어요. Hai người này đã cầu nguyện. 여러분이 하나님이시라면 누구의 기도를 들어주실 것 같아요? Nếu như mọi người là Đức Chúa Trời thì mọi người sẽ nghe lời cầu nguyện của ai ạ? 바리새인의 기도를 들으실 것 같잖아요. Có vẻ như là sẽ nghe lời cầu nguyện của người Pharisee đúng không ạ? 예, 그런데 결과는 다릅니다. Nhưng mà kết quả thì khác ạ. 14절에 Câu 14 ạ. 내가 너희에게 이르노니, 예수님께서 말씀하시는 거예요. 내가 너희에게 이르노니 이 사람 세리가 저 사람 바리새인보다 의롭다 하심을 받고 집에 내려갔느니라. Đức Chúa Giêsu nói rằng ta bảo các con, người này trở về nhà mình, người này là người thu thuế, người thu thuế trở về nhà mình được xưng công chính chứ không phải người kia. 의롭다 하심을 받았다라는 것은 천국에 갔다라는 거예요. Được xưng công chính ở đây có nghĩa là được đi vào thiên đàng đấy ạ. 바리새인이 천국에 간 게 아니라 세리가 천국에 갔습니다. Không phải là người Pharisee được đi vào thiên đàng mà là người thu thuế được đi vào thiên đàng đấy ạ. 예, 지금도 그렇습니다. Và bây giờ cũng thế thôi ạ. 바리새인 같은 사람들은 천국 못 가고요. Những người nào mà giống như những người Pharisee ạ thì không thể đi vào thiên đàng ạ. 세리 같은 마음이 있는 사람이 천국 갑니다. Còn những người nào đem theo tấm lòng giống như người thu thuế thì được đi vào thiên đàng ạ. 바리새인 같은 사람이 어떤 사람들일까요? Những người giống như người Pharisee là những người như thế nào ạ? 왜 바리새인은 천국에 가지 못했을까요? Tại sao người Pharisee này lại không được đi vào thiên đàng ạ? 잘 들으셔야 돼요. Mọi người phải nghe bài giảng thật kỹ nhá. 내 신앙이 바리새인 같은 신앙이면 천국 못 갑니다. Nếu như đức tin của mình, đời sống đức tin của mình mà giống như người Pharisee này thì mình sẽ không được đi vào thiên đàng đâu ạ. 이 바리새인은 자기가 이미 의롭다고 천국 간다고 구원 받았다고 착각을 했어요. Người Pharisee này tự lầm tưởng là mình đã nhận được sự cứu rỗi, tức là mình được đi vào thiên đàng ạ. 자기 생각입니다. Đó chỉ là suy nghĩ của người này mà thôi ạ. 근거가 무엇이죠? Cái căn cứ để người này nói được như vậy là ở đâu vậy ạ? 왜 자기는 의롭다고 Tại sao 생각했을까요? lại nghĩ rằng mình công chính ạ? 여기 9절에 Ở trong câu 9 ở đây ạ. 또 자기를 의롭다고 믿고 다른 사람을 멸시하는 자들에게 이 비유로 말씀하시되 Đức Chúa Giêsu lại kể ẩn dụ này cho một số người tự cho mình là công chính mà khinh bỉ những người khác ạ. 이미 자기는 의롭다고 하나님 앞에 천국 갈 사람이라고 믿고 있는 겁니다. 스스로. Tức là người Pharisee này tự nghĩ rằng là mình là người công chính và mình là người được đi vào thiên đàng ạ. 왜냐하면 열심히 이렇게 하고 있기 때문에 Bởi vì sao? 토색도 하지 않고 불의 간음도 하지 않고 일주일에 2번 금식하고 소득의 11조 드리고 있고 자기는 나름대로 열심히 신앙생활 하고 있다고 생각한 거예요. Bởi vì bản thân nghĩ rằng mình đang thực hiện đời sống đức tin tốt rồi. Bởi vì mình không có tham lam bất nghĩa, không gian dâm và mỗi tuần mình còn ăn kiêng 2 lần và dâng 1/10 về mọi lợi tức mình có ạ. 자기는 이미 이렇게 열심히 하고 있기 때문에 나는 천국 갈 거라고 착각을 한 겁니다. Bởi vì bản thân đang sống chăm chỉ như thế vậy nên mới lầm tưởng rằng mình được đi vào thiên đàng ạ. 마태복음 7장에 보면요. Nhưng mà trong sách Matthew đoạn 7 ạ, 많은 사람들이 마지막에 예수님께 와가지고 내가 주님의 이름으로 선지자 노릇하고 주님의 이름으로 귀신을 쫓아내고 주님의 이름으로 많은 능력을 행치 아니하였나이까
이런 얘기를 한다 그랬어요. Vào ngày cuối cùng thì có nhiều người đến trước Đức Chúa Giêsu và nói rằng chẳng phải con đã nhân danh Ngài mà đuổi quỷ, chẳng phải con đã nhân danh Ngài mà dạy dỗ, chẳng phải con đã nhân danh Ngài mà làm nhiều phép lạ đó sao? 근데 놀랍게도 예수님은 나는 너희를 알지 모른다. 떠나가라 하셨거든요. Nhưng mà một điều đáng kinh ngạc ở đây, Đức Chúa Giêsu đã phán với họ rằng ta chẳng hề biết các ngươi bao giờ, hãy lui ra khỏi ta. 구원을 안 받은 사람의 특징이 뭐냐면 자기 행위를 강조합니다. Đặc trưng của những người chưa nhận được sự cứu rỗi là gì ạ? Đó là nhấn mạnh cái việc làm của bản thân mình ạ. 제가 교회 다녔으니까 천국 갑니다. Bởi vì tôi đã đi hội thánh nên tôi được đi vào thiên đàng. 제가 교회를 2개나 세웠습니다. Tôi đã xây dựng những 2 hội thánh lận. 제가 목사입니다. Tôi là mục sư đấy. 그렇게 이야기하는 분들은요, 구원 안 받았습니다. Những người nào mà nói như thế vậy đó là những người chưa nhận được sự cứu rỗi đâu ạ. 자기 행위를 강조해서요, Nhấn mạnh cái hành động hay việc làm của bản thân. 내가 이렇게 했기 때문에 천국에 간다 아닙니다. Không phải là bởi vì tôi đã làm thế này nên tôi được đi vào thiên đàng đâu ạ. 그리고 이 바리새인은 자기가 죄인인 것을 깨닫지 못했어요. Và người Pharisee này đã không nhận biết ra mình là một tội nhân ạ. 자기가 지옥 갈 죄인임을 알지 못했습니다. Đã không biết được rằng mình là một tội nhân ạ. 죄의 기준을 몰라요. Không biết tiêu chuẩn tội lỗi là gì ạ. 여기 11절에 Ở câu 11 ạ. 바리새인은 서서 따로 기도하여 가로되 하나님이여 나는 다른 사람들 곧 토색, 불의, 간음을 하는 자들과 같지 아니하고 이 세리와도 같지 아니함을 감사하나이다. Người Pharisee đứng dậy và cầu nguyện về mình như thế này: Lạy Đức Chúa Trời, con tạ ơn Ngài vì con không phải như những người khác, tham lam, bất nghĩa, gian dâm, cũng không phải như người thu thuế này. 지금 이 바리새인은 죄의 기준을 모르고 있어요. Bây giờ người Pharisee này đang không biết cái tiêu chuẩn tội lỗi là gì 어제 ạ. 우리가 배웠듯이 마음으로 상상으로 지은 죄도 죄입니다. Giống như hôm qua chúng ta đã được học, tiêu chuẩn của tội lỗi là gì ạ? Đó là phạm bằng cái suy nghĩ hay sự tưởng tượng, đó cũng là phạm tội lỗi rồi ạ. 하나님은 중심을 보십니다. Đức Chúa Trời là đấng nhìn thấy trong lòng ạ. 이 바리새인이 토색, 불의, 간음 정말 한 번도 안 했을까요? Có thực sự là người Pharisee này chưa từng một lần nào tham lam, bất nghĩa hay gian dâm không ạ? 마음으로 간음했을 겁니다. Có lẽ là họ đã gian dâm ở trong tấm lòng đấy ạ. 그리고 Và 하나님이 하라고 하신 걸 안 해도 죄고요. 하지 말라고 하신 걸 해도 죄입니다. những gì mà Đức Trời phán rằng không được làm đó mà lại làm thì đó cũng là tội lỗi. Còn những gì Đức Trời phán rằng hãy làm mà lại không làm thì đó cũng là tội lỗi đấy ạ. 바리새인은 지금 세리를 무시하고 있어요. Bây giờ người Pharisee này đang khinh thường người thu thuế ạ. 예수님은 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라고 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phán rằng các con phải yêu thương người lân cận như chính bản thân mình ạ. 그러니까 자기가요, Nhưng mà 지옥 갈 죄인이라는 걸 모르고 있어요. người Pharisee ở đây lại đang không biết bản thân mình là một tội nhân phải đi vào địa ngục ạ. 사람이 선을 행할 줄 알고도 행치 아니하면 죄라고 하셨습니다. Con người biết việc thiện nhưng lại không làm thì đó là tội lỗi ạ. 그러니까 이 바리새인은요, 세리와 비교해서 자기가 의롭다고 지금 생각을 하는 거예요. Thế nên bây giờ người Pharisee này đang so sánh mình với người thu thuế và nghĩ rằng mình là người công chính ạ. 하나님 앞에서는 똑같이 죄인입니다. Nhưng mà trước mặt Đức Trời thì cả hai đều là tội nhân mà thôi. 하나님 앞에서 더러운 죄인이에요. Và trước mặt Đức Trời, người Pharisee này là một tội nhân dơ bẩn ạ. 저기 앞에 보시겠습니다. Chúng ta nhìn lên trên đây ạ. 이게 뭔지 아실까요? Mọi người biết đây là cái gì không ạ? 예, 옛날 화장실입니다. Đây là cái hố xí ngày xưa ấy. 여기 보면 구더기들이 많이 있어요. Chúng ta nhìn vào trong cái hố xí này thì có nhiều con giòi đúng không ạ? 여기 파묻혀 있는 구더기도 있고요. Có ở đây thì có những con giòi mà bị chìm đắm trong phân luôn ạ. 예, 어느 정도 올라온 구더기도 있고 Rồi cũng có con giòi nào đó thì đã bò được lên một phần nào đó rồi. 깨끗하게 목욕을 하고 향수를 뿌린 1번 구더기도 있습니다. Rồi cũng có cái con giòi thứ nhất á, là con giòi đã ra hẳn bên ngoài tắm rửa sạch sẽ rồi còn xịt nước hoa nữa rồi ạ. 1번 구더기가 2번 구더기에게 비난합니다. Con giòi thứ nhất á, thì chê con giòi thứ hai. 야, 너 너무 더럽다. Ôi sao mày bẩn thế? 야, 다행이다. 난 너처럼 더럽지 않아서. May quá bởi vì tao không có bẩn như mày. 바리새인이 지금 말했던 게 하나님 앞에 그런 것 같아요. Và cái lời của người Pharisee đã nói trước mặt Đức Trời cũng giống như cái lời vừa giờ vậy ạ. 구더기 사이에서는 좀 깨끗할 수 있지만 Giữa những con giòi với nhau thì có thể là con giòi thứ nhất này sạch sẽ hơn. 하나님 보실 때는요, 다 사람이 봤을 땐 다 더럽습니다. Nhưng mà dưới cái nhìn của Đức Trời thì tất cả con người ai cũng dơ bẩn hết ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 1번 구더기가 자기가 깨끗하다 그래서 우리 밥상에 올라온다 그러면 어떻게 될까요? Mọi người hãy thử nghĩ xem ạ, nếu con giòi thứ nhất nó nghĩ rằng nó sạch sẽ rồi nó bò lên cái mâm cơm của chúng ta 바로 죽일 거예요. thì chắc chắn là nó sẽ bị giết chết đúng không ạ? 바리새인과 세리 하나님 보실 때 큰 차이 없습니다.
Người Pharisee và người thu thuế dưới cái nhìn của Đức Chúa Trời không có sự chênh lệch lớn đâu ạ. 다 같은 구더기예요. Đều là con giỏi mà thôi ạ. 물론 우리가 봤을 때는요, 죄가 많은 사람이 있고 죄가 적은 사람이 있어요. Hiển nhiên khi chúng ta nhìn vào thì có những người phạm nhiều tội lỗi mà có những người thì ít tội lỗi ạ. 뭐 살인범, 흉악한 자, 강도, 깡패 뭐 이런 사람들은 죄를 많이 짓고요. Những kẻ giết người, kẻ cướp, kẻ hung ác, xã hội đen ạ, hay người thu thuế họ là những người mà phạm nhiều tội lỗi ạ. 그들보다는 죄를 적게 짓는 보통 사람들이 있고 Còn những người mà phạm ít tội lỗi hơn những cái người đó thì gọi là những người bình thường. 또 사람들이 봤을 때 보통 사람들보다 죄를 적게 짓는 뭐 종교인들도 있습니다. Còn khi mà mọi người nhìn vào thì thấy là những người mà thiện lành hơn những người bình thường đó thì nó là những người theo tôn giáo hay là những người Pharisee. 그런데요, 죄인이란 건 똑같아요. Tuy nhiên ạ, thì tất cả cũng chỉ đều là tội nhân mà thôi ạ. 다 죄인이에요. Tất cả đều là tội nhân ạ. 하나님이 이렇게 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã nói như thế này ạ. 내가 의로운들 하나님께 무엇을 드리겠으며 그가 내 손에서 무엇을 받으시겠느냐. 내 악은 너와 같은 사람이나 해야 할 따름이요 내 의는 인생이나 유익하게 할 뿐이니라. Nếu anh công chính, anh đem lại gì cho Ngài, Ngài sẽ nhận được gì từ tay anh. Công chính anh có thể giúp ích cho con cái loài người. 아니 바리새인이 자기가 의롭다 그래서 하나님이 그 의를 받으시겠습니까? Người Pharisee này tự xưng mình là người công chính, nhưng mà liệu rằng Đức Chúa Trời có nhận cái sự công chính của người Pharisee đó không ạ? 하나님은 죄인의 의를 받지 않으세요. Đức Chúa Trời Ngài không nhận sự công chính của tội nhân đâu ạ. 사람의 의에는 죄가 묻어 있습니다. Bởi vì trong cái sự công chính của con người thì có dính tội lỗi ở đó ạ. 어떤 개인적인 의도가 들어 있어요. Luôn nó có cái ý đồ cá nhân của bản thân ở trong đó ạ. 코로나 환자가요. 음식을 맛있게 해줘서 갖다 줬습니다. Đã làm món ăn ngon để đem đến cho bệnh nhân bị Covid ạ. 드시겠어요? Một bệnh nhân bị nhiễm Covid làm đồ ăn ngon rồi cho mình thì liệu rằng mình có ăn không ạ? 안 먹습니다. Mình sẽ không ăn đâu ạ. 코로나 환자들끼리는 괜찮아요. Giữa các bệnh nhân bị Covid với nhau thì không sao ạ. 근데 우리는 안 먹습니다. Nhưng mà nếu mà cho chúng ta thì chúng ta sẽ không ăn, đúng không ạ? 하물며 Huống chi ạ. 벌레인 사람 구더기인 인생이랴. Huống chi loài người chỉ như sâu bọ, con cái loài người khác nào con giỏi 하나님 ạ. 보실 때 우리 죄가 이렇게 비참하다는 거예요. Dưới cái nhìn của Đức Trời ạ thì 우리 죄가 tội lỗi của chúng ta bi thảm như thế này đấy ạ. 벌레인 사람 구더기인 인생이랴. Loài người chỉ như sâu bọ, khác nào con giỏi ạ. 이게 하나님의 법 10계명입니다. Đây là 10 điều răn của Đức Chúa Trời ạ. 만약에 바리새인처럼 내가 이런 계명 지켰습니다 하려면요. 모든 계명을 다 지켜야 돼요. 그래야 천국 가요. Giả sử nếu như mọi người muốn nói như người Pharisee rằng tôi đã làm việc này, việc kia thì mọi người phải giữ gìn hết tất cả mọi điều răn này thì mọi người mới được vào thiên đàng ạ. 그런데 10계명의 5번째가 내 부모를 공경하랍니다. Nhưng mà trong 10 điều răn thì điều răn thứ 5 có nói rằng hãy hiếu kính cha mẹ người ạ. 부모님 마음에 상처를 한 번이라도 줬으면 10계명 어긴 거예요. Nếu như mọi người đã từng một lần mà không hiếu kính với bố mẹ, làm cho bố mẹ đau lòng thì đó là đã phạm cái điều răn thứ 5 này rồi đấy ạ. 살인하지 말라. 미워하는 자도 살인하는 자라고 했습니다. Chớ giết người ạ. Chúa đã nói rằng việc ghét người khác cũng là phạm tội giết người rồi ạ. 간음하지 말라. Chớ phạm tội tà dâm ạ. 여자를 보고 음욕을 품은 자마다 이미 마음에 간음했다 하셨습니다. Chúa đã nói rằng hễ những ai nhìn phụ nữ mà ham muốn trong lòng thì đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi ạ. 도둑질하지 말라. Chớ trộm cướp ạ. 우리가 약속 시간에요. 조금 늦으면 그 상대방의 시간을 뺏은 거예요. Nếu chúng ta có cuộc hẹn với ai đó mà chúng ta đã đến trễ cái giờ hẹn đó thì có nghĩa là chúng ta đã cướp đi thời gian của đối phương rồi đấy ạ. 시험 볼 때 컨닝한 것은 다른 사람의 지식을 훔친 겁니다. Và lúc mà đi thi mà chúng ta quay cóp bài thì có nghĩa là chúng ta đã cướp đi tri thức, ăn trộm tri thức của người khác đấy ạ. 이웃에 대하여 거짓 증거하지 말라. 거짓말하지 말아라. Chớ làm chứng dối, tức là chớ nói dối đấy ạ. 10계명 앞에 서보면 이걸 지킬 수 있는 사람이 없거든요. Khi đứng trước 10 điều răn thì không có một ai là người có thể giữ hết được 10 điều răn này ạ. 이걸 지켜서 천국 가는 게 아닙니다. Không phải là giữ 10 điều răn này để được đi vào thiên đàng đâu ạ. 이미 바리새인은 이 모든 계명을 어겼고요. Người Pharisee đã phạm hết những cái điều ở trong 10 điều răn này rồi ạ. 근데 모르고 있어요. Nhưng mà lại không biết điều đó ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 무릇 Còn những ai nhờ 율법 cậy 행위에 vào công 속한 việc của luật 자들은 pháp thì 저주 chịu 아래 sửa sạc, 있나니 vì 기록된 có 바 lời chết 누구든지 đáng ruột 율법책에 hay là kẻ 기록된 대로 không bền trí tuân 온갖 giữ mọi 일을 điều đã 항상 chép 행하지 trong sách 아니하는 luật 자는 pháp
저주 아래 있는 자라 하였습니다. 예, 놀라운 말씀입니다. Đây là một lời kinh thánh đáng kinh ngạc ạ. 율법 행위에 속한 자들은 Những ai nhờ cậy vào công việc của luật pháp ạ? 이 말씀은 율법을 지켜서 법을 지켜서 천국에 가려고 하는 자들은 Lời này có nghĩa là những ai mà cố gắng gìn giữ luật pháp để đi lên thiên đàng á, 은혜 아래 있습니까? 저주 아래 있습니까? thì ở dưới ân điển hay là bị rủa xả ạ? 저주 아래 있어요. Bị rủa xả đúng không ạ? 세상 종교는요, 열심히 해라, 계명을 지켜라예요. Tôn giáo của thế gian này thì nói rằng hãy sống chăm chỉ, hãy gìn giữ điều răn. 그러면 좋은 데 갈 거다. Nếu như mà sống như vậy thì sẽ được đến một nơi tốt đẹp. 하나님은 그렇게 말씀하지 않으십니다. Nhưng Đức Chúa Trời không hề nói như thế ạ. 율법 행위에 속한 자들은 저주 아래 있다. Những ai nhờ cậy vào công việc của luật pháp á, thì bị rủa xả. 누구든지 율법책에 기록된 대로 온갖 일을 항상 행하지 아니하는 자는 저주 아래 있다. Đáng rủa thay là kẻ không bền chí tuân giữ mọi điều đã chép trong sách luật pháp ạ. 율법을 지켜서 천국 가려면 법을 다 지켜야 돼요. Nếu như muốn lên thiên đàng bằng cách gìn giữ luật pháp á, thì phải gìn giữ hết đủ mọi luật pháp ạ. 한 번이라도 어기면 안 돼요. Nếu mà làm trái một lần thì cũng không được ạ. 헌법이 10개가 있으면 Nếu như hiến pháp mà có 10 điều, 10개 조항이 있으면 한 개 어겨도 법을 어긴 거고 10개 어겨도 똑같이 어긴 거예요. có 10 điều trong hiến pháp như vậy ạ, thì dù phạm một điều cũng là phạm hiến pháp rồi, và phạm 10 điều thì cũng là phạm hiến pháp rồi ạ. 우리가 이 율법을 절대 지킬 수가 없습니다. Và chúng ta thì tuyệt đối không thể nào mà gìn giữ được hết 10 điều răn này ạ. 이미 우리는 율법을 다 어겼어요. Chưa gì chúng ta đã phạm hết những cái điều trong luật pháp này rồi đấy ạ. 그러면 하나님이 왜 이 율법을 주셨을까요? Nhưng mà nếu vậy thì tại sao Đức Chúa Trời lại ban cho điều răn này ạ? 우리가 지키지도 못할 법을 왜 주셨을까요? Một cái luật pháp mà chúng ta không gìn giữ được như vậy, nhưng mà tại sao Chúa lại ban cho ạ? 로마서 3장입니다. Chúng ta mở sách Roma đoạn 3. 로마서 3장 20절. Roma đoạn 3 câu 20 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 그러므로 chẳng có một 율법의 người nào 행위로 bởi 그의 việc làm 앞에 theo luật pháp 의롭다 mà được 하심을 kể là 얻을 công chính 육체가 trước mặt 없나니 Ngài. Vì nhờ luật pháp 율법으로는 người ta 죄를 nhận biết tội 깨달음이니라. lỗi. 율법의 행위로 율법을 지켜서 하나님의 법을 지켜서 천국 갈 사람은 없다 하시는 겁니다. Câu Kinh Thánh này nói rằng không có một ai có thể đi vào thiên đàng bằng việc làm theo luật pháp ạ. 의롭다 하심을 얻을 육체가 없다. Không có một ai được kể là công chính trước mặt Chúa ạ. 그러면 율법을 왜 주셨냐? 그 이유는 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Nếu vậy thì tại sao Chúa lại ban cho luật pháp ạ? Đó là bởi vì để nhờ luật pháp đó mà chúng ta nhận biết ra tội lỗi ạ. 우리가 하나님의 법을 배우기 전에는요, 내가 죄인인 걸 몰랐습니다. Trước khi chúng ta học về luật pháp của Đức Chúa Trời thì chúng ta không biết mình là một tội nhân ạ. 어제 죄 말씀 우리가 배웠는데요. Hôm qua chúng ta đã học bài giảng về tội lỗi rồi ạ. 죄 말씀 듣기 전까지는요, 내가 지옥 갈 죄인이란 거 몰라요. Trước khi học bài giảng về tội lỗi thì chúng ta không biết mình là một tội nhân sẽ đi vào trong địa ngục ạ. 근데 어제 말씀을 배워 보니까 내가 지옥 갈 죄인인 거 알게 Nhưng 됐잖아요. hôm qua khi mà nghe bài giảng thì chúng ta nhận biết ra được rằng mình là một tội nhân sẽ đi vào trong địa ngục ạ. 하나님 법 앞에 서 보니까요, 내가 죄인이란 걸 알게 된 거예요. Và khi mà đứng trước soi trước luật pháp của Đức Chúa Trời thì biết rằng mình là một tội nhân ạ. 하나님의 법은 지키라고 주신 게 아니라 우리가 죄를 깨달을 수 있도록 주신 겁니다. Đức Chúa Trời ban cho chúng ta luật pháp không phải là để ban cho chúng ta gìn giữ cái luật pháp đó, mà ban cho chúng ta luật pháp để cho chúng ta nhận biết ra tội lỗi của mình ạ. 근데 바리새인은 지금 그 율법을 지켜서 자기가 천국에 간다고 착각을 하는 겁니다. Nhưng mà người Pha-ri-si bây giờ lại đang lầm tưởng rằng mình gìn giữ luật pháp đó để mình được đi vào thiên đàng ạ. 지금도 바리새인 같은 사람들은 천국 못 가요. Và bây giờ cũng thấy những người nào mà giống như người Pha-ri-si thì không thể đi vào được thiên đàng đâu ạ. 율법을 지켜서 천국 가려는 사람, Những cái người mà gìn giữ luật pháp để được đi vào thiên đàng á, 신앙생활을 열심히 해서 천국 가려는 사람, rồi những cái người mà thực hiện đời sống đức tin để được đi vào thiên đàng, 안 됩니다. thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ để được đi vào thiên đàng thì không được đâu ạ. 누가 천국에 가냐면 세리 같은 마음이 있는 사람이 가요. Ai là người có thể được đi vào thiên đàng ạ? Đó là những người mang theo tấm lòng giống như người thu thuế ạ. 세리는 자기가 죄인이란 거 알았습니다. Người thu thuế đã biết mình là một tội nhân ạ. 그리고 하나님께 기도해요. Và người thu thuế đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 하나님 저를 불쌍히 여겨주세요. Đức Chúa Trời ơi, xin hãy thương xót con, 저는 죄인입니다. vì con là một tội nhân. 하나님 앞에 자기가 죄인이란 걸 알았어요.
Người thu thuế này đã biết được rằng mình là một tội nhân trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님께 기도했습니다. 회개했습니다. Và người thu thuế này đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời, tức là người này đã ăn năn đấy ạ. 주님 저 좀 살려주세요. Chúa ơi, xin hãy cứu con. 저 이렇게 죽으면 지옥입니다. Nếu mà con cứ chết như này thì con sẽ đi vào trong địa ngục. 저를 좀 불쌍히 여겨주세요. Làm ơn hãy thương xót con. 이런 마음, 회개의 마음이 있어야 복음을 듣고 구원받을 수 있어요. Phải đem theo cái tấm lòng như thế này, phải ăn năn ạ, thì khi nghe tin lành mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 가라사대 때가 giờ đã 찼고 chọn 하나님 vương quốc 나라가 Đức Chúa Trời đã đến 가까웠으니 gần. Các người hãy ăn 회개하고 năn và 복음을 tin nhận 믿으라 tin lành. 하시더라. 때가 찼고 하나님 나라가 가까웠으니 하나님 나라가 가깝다는 것은 가기 쉽다는 겁니다. Giờ đã chọn vương quốc Đức Chúa Trời đã đến gần. Vương quốc Đức Chúa Trời đã đến gần, điều này có ý nghĩa là có thể dễ dàng bước vào trong thiên đàng đấy ạ. 믿음 경기장이 가깝다라는 것은 가기 쉽다는 거잖아요. Sân vận động Mỹ Đình ở gần đây ạ, thì lời đó có nghĩa là mình có thể dễ dàng đi đến đó, đúng không ạ? 천국 가는 거요 절대 어렵지 않습니다. Việc đi vào trong thiên đàng tuyệt đối không phải là một việc khó ạ. 우리 모든 사람이 구원받기 원하시는 하나님께서요 천국 가는 길을 너무나 간단하게 해놓으셨어요. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi đó, thì Ngài đã làm ra một cái con đường rất đơn giản để có thể dễ đi vào thiên đàng ạ. 그런데 누가 갈 수 있냐면 Nhưng mà ai là người có thể đi vào được thiên đàng đó ạ? 회개하는 사람이 복음을 믿고 천국 갈 수 있습니다. Người ăn năn ạ, rồi tin nhận tin lành thì mới đi vào thiên đàng được ạ. 회개를 하지 않고 복음을 들으면 믿어지지가 않아요. Nếu như chưa ăn năn ạ mà có nghe tin lành đi chăng nữa thì cũng không tin ạ. 복음의 내용은 알아요. Mặc dù biết nội dung của tin lành đấy, 근데 삶이 변하지가 않아요. nhưng mà đời sống thì không có thay đổi ạ. 하나님 뜻대로 살 수가 없어요. Không thể sống theo đúng như ý muốn của Chúa ạ. 신기합니다. Đó là một điều thần kỳ ạ. 믿으려고 해도 안 믿어져요. Dù cố gắng để tin nhưng cũng không tin được ạ. 왠지 아세요? Mọi người có biết vì sao không ạ? 회개가 없어요. Đó là bởi vì bản thân chưa có sự ăn năn ạ. 죄를 버리려는 마음도 없고 Cũng không có cái tấm lòng muốn vứt bỏ đi tội lỗi ạ. 주님께 구해달라는 진실한 마음도 없어요. Rồi cũng không có cái tấm lòng chân thật cầu xin Chúa cứu mình ạ. 지옥 가는 거 내가 지옥 가는 거잖아요. Việc đi vào địa ngục ạ là mình đi vào mà, đúng không ạ? 성경은 내게 주신 책입니다. Sách Kinh Thánh là cuốn sách Chúa ban cho mình ạ. 회개하는 사람이 복음을 듣고 믿고 천국에 갈 수 있습니다. Người nào ăn năn ạ thì khi nghe tin lành ạ thì sẽ tin và được đi vào thiên đàng ạ. 제가 오늘은 복음을 말씀드릴 거예요. Ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ cho mọi người nội dung của tin lành ạ. 복음은 복된 소식입니다. Tin lành là một tin tức phước lành ạ. 죄인에게 복된 소식이에요. Là một tin tức phước lành cho tội nhân ạ. 기쁜 소식입니다. Là một tin vui đấy ạ. 딜라인, 좋은 소식이라고도 하죠. Tin lành người ta cũng gọi là tin tức tốt lành, đúng không ạ? 그 어떤 죄인도 천국에 갈 수 있는 길이 열려 있습니다. Và đối với bất cứ một tội nhân nào chăng nữa thì cái con đường để đi vào thiên đàng đó đều đã được mở ra rồi ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 주의 백성에게 그 죄사함으로 말미암는 구원을 알게 하리니 구원, 구원 받아야 된다라는 말씀 몇 번 드렸는데요. Sự cứu rỗi ạ, ở đây ạ, thầy đã chia sẻ nhiều lần rồi là chúng ta phải nhận được sự cứu rỗi, đúng không ạ? 구원을 받아야 천국 가는데 Phải nhận được sự cứu rỗi thì mới đi vào được thiên đàng ạ. 구원은 죄 사함입니다. Sự cứu rỗi là sự tha tội ạ. 우리가 죄인이기 때문에 Bởi vì chúng ta là tội nhân ạ. 죄를 용서받아야 천국에 가요. Nên là chúng ta phải nhận được sự tha thứ tội lỗi của mình thì mới đi vào được thiên đàng ạ. 하나님께 병 고침을 받은 게 구원이 아닙니다. Chứ không phải là cái việc mà được Đức Trời chữa lành bệnh thì đó là sự cứu rỗi đâu nhá. 하나님의 기적을 체험한 게 구원이 아니에요. Và cũng không phải là trải nghiệm cái phép màu của Đức Trời thì đó là sự cứu rỗi đâu ạ. 마음이 뜨거워졌다 그게 구원이 아니에요. Và tấm lòng tôi trở nên nóng bỏng như vậy, đó cũng không phải là sự cứu rỗi đâu ạ. 방언을 한 게 구원이 아닙니다. Nói tiếng lạ đó cũng không phải là sự cứu rỗi ạ. 죄 사함, 죄를 용서받아야 그게 구원이에요. Mà phải nhận được sự tha thứ tội lỗi của mình thì đó mới là sự cứu rỗi ạ. 네, 죄 용서를 받아야 됩니다. Chúng ta phải nhận được sự tha thứ tội lỗi ạ. 구원이라는 단어를 우리가 평소에는 잘 쓰지 않습니다. Cái từ sự cứu rỗi là cái từ vựng mà ngày thường chúng ta không hay sử dụng ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 비슷한 단어가요 이렇게 돼요. Nhưng mà những cái 구조하다. từ đồng nghĩa nó như thế này ạ. 수영을 못하는 사람이 물에 빠졌어요. Cái người mà không biết bơi thì đã bị chìm vào trong nước ạ. 이제 시간이 지나면 힘이 빠져서 죽을 거예요.
Bây giờ nếu như mà cứ để mặc người đó, thời gian trôi qua thì người đó sẽ kiệt sức và chết ạ. 근데 지나가는 사람이 그 물에 빠진 사람을 봤습니다. Nhưng mà cái người đi qua thì nhìn thấy người này đang sắp chết đuối ạ. 그리고 그 사람을 건져주려고 물에 뛰어들었어요. Và người này đã nhảy xuống để có thể cứu người đó ạ. 그리고 그 사람을 물에서 건져줬습니다. Và đã cứu được người đó ra khỏi nước ạ. 그러면 그 물에 빠졌던 사람은 물에서 구원을 받은 거예요. Thế thì cái người đã sắp chết đuối đó thì đã được giải cứu ra khỏi nước, đúng không ạ? 자기 힘으로 수영을 쳐서 나왔으면요, 그건 구원받은 게 아닙니다. Nếu như mà cái người đó tự bằng sức của mình biết bơi và rồi ra khỏi nước như vậy thì đó không gọi là sự giải cứu ạ. 우리도 구원을 받아야 돼요. Chúng ta cũng cần phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 죄로부터 지옥으로부터. Chúng ta phải được cứu rỗi, được giải cứu ra khỏi tội lỗi, ra khỏi địa ngục ạ. 내 힘으로, 내 능력으로 죄를 벗을 수가 없어요. Bằng sức của mình ạ, bằng thực lực của mình thì mình không thể nào mà thoát ra khỏi tội lỗi được ạ. 자, 구원은 죄 사함입니다. Sự cứu rỗi là sự tha tội ạ. 하나님 앞에 우리 각자가 있습니다. Từng cá nhân của chúng ta thì đều ở trước mặt Đức Trời ạ. 가장 문제가 되는 건 죄예요. Và cái vấn đề lớn nhất giữa bản thân mình với Đức Trời là tội lỗi ạ. 죄인이 법정에 서면 가장 문제가 되는 건 죄입니다. Một tội nhân khi đứng ở trước tòa án thì cái vấn đề lớn nhất của tội nhân đó là gì? Đó là tội lỗi ạ. 우리가 죽음 이후에 하나님께 심판을 받습니다. Sau khi chết đi chúng ta sẽ phải chịu sự phán xét trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그 심판 자리에서 가장 문제가 되는 건 죄예요. Và cái vấn đề lớn nhất đối với người sẽ bị phán xét là gì ạ? Đó là tội lỗi ạ. 그런데 사람들은요, 이 죄를 자기 방법대로 없애보려고 합니다. Nhưng mà thường thì con người lại cố gắng bằng sức của mình để loại bỏ tội lỗi này ạ. 예를 들면 ví dụ 자백을 하면 죄를 용서받을 수 있다. Ví dụ như là nghĩ rằng nếu như mà mình xưng tội thì mình sẽ được tha tội. 정말 그럴까요? Mà có thực sự là như vậy không ạ? 죄인이 재판을 받습니다. Tội nhân thì sẽ chịu sự phán xét trước tòa án ạ. 판사님, 제가 이런 죄 지었습니다. 용서해 주세요. Tội nhân này nói với thẩm phán rằng thẩm phán ơi, tôi đã phạm những tội lỗi này xin hãy tha cho tôi. 그러면 용서해 줄까요? Thế thì thẩm phán có tha cho không ạ? 아니요, 죄값을 받아야 됩니다. Không đâu ạ. Bản thân phải trả giá cho cái tội mình đã phạm ạ. 자백을 한다고 죄가 없어지는 게 아니에요. Không phải là cứ xưng tội là tội lỗi không còn nữa đâu ạ. 교회를 열심히 다닌다 그래서 죄가 없어지는 거 Và 아닙니다. cũng không phải là cứ đi hội thánh chăm chỉ là tội lỗi không còn nữa ạ. 다른 사람에게 선행을 베푼다 그래서 내 죄가 없어지는 게 아니에요. Và cũng không phải là mình làm bởi vì mình làm việc lành, việc thiện cho người khác là tội lỗi của mình biến mất đâu ạ. 어떤 분들은요, 내가 선행을 많이 행하면 내 죄가 이렇게 상쇄돼서 없어진다라고 생각하셔요. Có ai đó thì nghĩ rằng nếu như mà tôi làm nhiều việc từ thiện, việc lành như thế vậy thì tội lỗi của tôi sẽ được xóa bỏ đi tương đương như thế. 그렇지 않습니다. Nhưng không phải như vậy đâu ạ. 죄는 여전히 죄예요. Tội lỗi thì vẫn là tội lỗi ạ. 죽을 병에 걸린 세 사람을 살린 의사가 있습니다. Có một bác sĩ đã cứu sống 3 người sắp chết ạ. 근데 이 사람이 한 명을 죽였어요. Nhưng mà bác sĩ này đã giết chết một người ạ. 그러면 세 명을 살리고 한 명을 죽였기 때문에 죄가 없나요? Thế thì có phải là bởi vì mặc dù đã giết chết một người nhưng đã cứu sống 3 người rồi nên là cái tội giết chết một người này không còn nữa không ạ? 한 명 살린 거 한 명 죽인 거 이렇게 상쇄시켜서 두 명 살린 걸로 되나요? 아닙니다. Có thể nào mà bù trừ cho là bởi vì một người đã giết chết một người rồi, cứu sống 3 người thì 3 người trừ đi một người mà vẫn còn lãi còn lời 2 người, có phải như vậy không ạ? 죄는 여전히 죄예요. Tội lỗi thì vẫn là tội lỗi ạ. 자백을 해서 죄를 없앤다. 사람 생각입니다. Xưng tội thì tội lỗi sẽ được tha, đấy chỉ là suy nghĩ của con người mà thôi ạ. 죄는요, 죄값을 치러야 돼요. Về tội lỗi thì nhất định phải trả giá tội lỗi ạ. 죄의 삭은 사망이요. Tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 빚을 졌으면 돈으로 갚아야 됩니다. Nếu như đã vay tiền mắc nợ tiền thì phải trả bằng tiền ạ. 죄를 졌으면 죄값을 치러야 돼요. Còn nếu như đã phạm tội thì phải trả giá tội lỗi đó ạ. 이 사람이 천국에 가려면 구원을 받아야 되고 거듭나야 되고 죄 사함을 받아야 됩니다. Con người để đi vào thiên đàng được thì phải nhận được sự cứu rỗi, phải nhận được sự tha tội, tức là phải được sinh lại ạ. 근데 가장 쉬운 게 죄 사함이잖아요. Mà cái dễ nhất đó là sự tha tội, đúng không ạ? 죄 사함. Sự tha tội ạ. 주의 백성에게 그 죄 사함으로 말미암는 구원을 알게 하리니. Để dân Ngài nhờ sự tha tội mà biết sự cứu rỗi. 하나님 앞에 어떻게 죄가 용서받는지 말씀드리겠습니다. Thầy sẽ chia sẻ cho mọi người biết làm thế nào mà tội lỗi của chúng ta được tha trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 자,
우리가 죄인인데요. Chúng ta là tội nhân ạ. 모든 죄인이 지옥에 가게 되면 Nếu như tất cả mọi tội nhân đều phải đi vào địa ngục 하나님 마음은 어떠실까요? thì tấm lòng của Đức Chúa Trời cảm thấy thế nào ạ? 하나님은 우리를 사랑의 대상으로 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra chúng ta là đối tượng yêu thương của Ngài ạ. 우리가 다 지옥에 가면요 하나님께 영광이 되지 않아요. Nhưng mà nếu như tất cả chúng ta mà đi xuống địa ngục, đi vào trong địa ngục ạ, thì sẽ không có vinh quang cho Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 기쁨이 되지도 않아요. Và cũng không đem lại niềm vui được cho Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님께서 법을 하나 주십니다. Thế nên Đức Chúa Trời đã ban cho một luật pháp ạ. 하나님께서 죄를 없애는 방법을 하나 가르쳐 주셔요. Đức Chúa Trời đã dạy cho tội nhân biết một cái cách để tội nhân có thể được tha tội ạ. 그게 대속법입니다. Đó là luật chuộc tội thay ạ. 죄값을 대신 치르는 방법이에요. Tức là cái cách để có thể trả giá tội lỗi thay cho đấy ạ. 이 아들과 아버지가 오토바이를 타고 갑니다. Dựa có con trai và bố cùng đi xe máy với nhau. 아들이 운전을 하고 있어요. Mà đứa con trai thì đang lái xe. 그런데 운전을 하고 가다가 공안에게 잡혔습니다. Nhưng mà trong lúc mà đang đi xe trên đường như vậy thì bị công an tóm ạ. 제한 속도를 넘겼거든요. Bởi vì đã chạy quá tốc độ ạ, vượt quá tốc độ ạ. 이제 벌금을 200만 동 내야 됩니다. Và bây giờ phải nộp phạt 2 triệu ạ. 근데 아들이 낼 돈이 없어요. Nhưng mà con trai thì không có tiền để trả, để nộp ạ. 뒤에 타고 있는 아버지가 대신 내줄 수 있습니다. 그죠? Để người bố ngồi đằng sau có thể nộp thay cho con đúng không ạ? 그러면 공안에게서 풀려날 수 있어요. Thế thì sẽ được công an thả ra. 예, 그게 대속법이에요. Đấy gọi là luật trả thay chuộc thay ạ. 대신 죄값을 치르면 돼요. Tức là chỉ cần trả thay giá tội lỗi cho là được ạ. 아들이 10억을 빚졌습니다. Ví dụ đứa con trai đã mắc nợ 1 tỷ đồng. 아버지가 돈이 많으면요. Nếu mà người cha mà có nhiều tiền 아버지가 아들 대신에 돈을 갚아줘요. thì người cha sẽ thay con trả món nợ đó ạ. 그러면 아들은 죄값을 치르지 않아도 돼요. Thế thì người con trai không cần phải trả giá của tội lỗi đó nữa đúng không ạ? 그게 대속법입니다. Đấy gọi là luật chuộc thay, luật trả thay ạ. 이 지옥 갈 사람이 천국에 가는 법은 딱 하나예요. 대속법이에요. Cái cách để cho một người có thể được đi ra khỏi địa ngục đó là phải là luật trả thay ạ. 이 방법밖에 없습니다. Ngoài cách này ra thì không có cách nào khác ạ. 근데 죄의 삭은 사망이기 때문에 죄인이 죽어야 되는데 Nhưng mà trong sách Kinh Thánh đã nói rằng tiền công của tội lỗi là sự chết. Nếu như có tội thì phải chết ạ. 죄를 없애려면 피가 필요해요. 피. Để có thể xóa bỏ được tội lỗi thì cần có huyết, cần có máu ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 육체의 생명은 피에 있습니다. 내가 이 피를 너에게 주어 단에 뿌려 너희 생명을 위하여 속하게 하였나니 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. 피가 죄를 속하느니라. Huyết mới chuộc tội được ạ. 이 피가 있어야 죄 용서를 받을 수 있는 거예요. Phải có huyết, phải có máu này thì mới được tha tội ạ. 죄는요 돈으로 해결할 수 있는 게 아닙니다. Tội lỗi thì không thể nào mà được giải quyết bằng tiền bạc được đâu ạ. 자백을 해도 죄는 그대로 있어요. Và cho dù có xưng tội đi chăng nữa thì tội lỗi vẫn còn nguyên như thế ạ. 착한 일을 해도 죄는 그대로 있어요. Dù có làm việc lành rồi, việc thiện rồi đi chăng nữa thì tội lỗi vẫn còn nguyên như vậy ạ. 죄를 씻을 수 있는 것, 죄를 용서할 수 있는 것은 피입니다. 피. Cách để có thể rửa được tội lỗi, để có thể xóa bỏ được tội lỗi chỉ có duy nhất một cái thôi, đó là máu, là huyết ạ. 이게 하나님 법이에요. Đây là luật của Đức Chúa Trời ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau. 피 Không đổ 흘림이 huyết thì 없은즉 không có sự 사함이 tha thứ. 없느니라. 예, 부정의 부정, 강조죠. Phủ định của phủ định là khẳng định mạnh đúng không ạ? 반드시 피 흘림이 있어야 죄 용서를 받는다. Nhất định phải đổ máu, đổ huyết thì mới được tha tội ạ. 죄를 용서받으려면 피가 흘려서 죽어야 된다는 겁니다. Lời này có nghĩa là để được tha thứ tội lỗi của mình thì phải đổ máu và chết ạ. 그래서 구약 시대 때 이스라엘 사람들은요 동물을 죽였어요. Thế nên là vào thời Cựu Ước những người dân Israel họ đã giết chết động vật ạ. 여기가 죄를 씻기 위해서 이 제사 드리는 곳입니다. Đây là nơi dâng tế lễ để rửa tội ạ. 그래서 여기 보시면 여기서 동물을 죽이고요 태웠어요. Thì chúng ta nhìn vào đây thì chỗ này là cái chỗ để người ta giết con động vật và thiêu nó ạ. 동물들 보이시죠? Mọi người nhìn thấy động vật ở đây đúng không ạ? 사람이 죄를 지면 사람이 죽어야 되는데 Con người phạm tội thì đáng ra con người phải chết chứ ạ. 그때는 하나님께서 법을 하나 주신 거예요. Nhưng mà lúc đó Đức Trời đã ban cho người Israel một cái luật như vậy ạ. 임시적으로 동물이 대신 죽어도 된다는 법을 주셨어요. Chúa đã ban cho họ một cái luật đó là chỉ cần đặt tay trên con động vật rồi giết chết con động vật đó thì tội lỗi mình được tha. 여기 온 회중이
자기 죄를 알았습니다. Ở đây thì có nói rằng cả hội chúng nhận biết ra tội lỗi của mình ạ. 자기들의 죄가 있다는 걸 알았어요. Đã biết là bản thân mình có tội lỗi rồi. 그러면 동물을 준비합니다. 소를. Thế thì sẽ chuẩn bị động vật, là chuẩn bị con bò. 그리고 그 속죄 제사 드리는 곳으로 데리고 갑니다. Rồi đem con bò đó đến cái nơi để dâng tế lễ chuộc tội ạ. 그리고 그 소 위에 이렇게 손을 올리고요. Rồi khi đến đó rồi thì sẽ đặt tay lên trên đầu của con bò. 그리고 그 소를 죽여요. Rồi sau đó giết chết con bò. 그러면 Nếu vậy thì 그 회중의 죄가 용서를 받습니다. hội chúng đó được rửa tội ạ, được tha thứ tội lỗi ạ. 소가 피를 흘렸거든요. Khi mà con bò nó đổ máu và rải máu của nó ở trên đền thờ đó ạ. 그리고 백성의 지도자 중에 한 명이 또 죄를 지은 걸 자기가 알았어요. 죄를 깨달았어요. Rồi ở đây có trong sách Kinh Thánh có nói một cấp lãnh đạo vô ý phạm tội, tức là đã biết là mình đã phạm tội và phạm vào điều răn của Chúa rồi. 그러면 그때는 염소를 준비합니다. Thế thì lúc đó người này sẽ chuẩn bị một con dê đực ạ. 그리고 또 죽여요. Rồi sau đó lại giết nó ạ. 그러면 염소는 누구 대신 죽는 거예요? Nếu vậy thì con dê này là chết thay cho ai vậy ạ? 이 사람 때문에요. Chết vì người này đúng không ạ? 그러면 이 염소가 죽으면 또 죄가 용서됐다라고 봐주시는 거예요. Và khi mà con dê đó chết rồi ạ, thì Chúa sẽ coi rằng người này đã được tha thứ tội lỗi rồi. 또 평민 중에 한 사람의 죄를 짓고 자기 죄를 깨달았습니다. Rồi một dân thường ạ, phạm tội rồi và cũng đã nhận biết tội mình đã phạm. 그러면 또 염소를 준비해요. Thế thì người này lại phải chuẩn bị dê cái, một con dê ạ. 그리고 그 속죄 제사를 드리는 곳으로 데리고 갑니다. Rồi dẫn con dê đó đến nơi để dâng tế lễ chuộc tội ạ. 그리고 또 죽여요. Rồi sau đó lại giết ạ. 그러면 동물이 피가 흘려지면 Và khi mà con động vật đó đổ hết máu ra rồi, 그 죄가 또 용서됐다라고 봐주시는 거예요. thì Chúa cũng coi như là người đó đã được tha tội rồi. 자, 이제 죄인이 자기 죄를 깨달았습니다. Bây giờ tội nhân đã nhận biết ra tội lỗi của mình. 그럼 자기 대신에 죽을 제물을 준비를 해요. 동물이에요. Thì chuẩn bị một con sinh tế, một con động vật ạ, để nó làm sinh tế chết thay cho mình. 그리고 제사 드리는 곳으로 갑니다. Rồi đem nó đến nơi dâng tế lễ. 그리고 제물 위에 이렇게 손을 얹어요. Rồi đặt tay của mình lên trên đầu con động vật đó. 그러면 하나님께서 보시기를 이 사람의 죄가 이 동물에게 넘어갔다라고 보시는 Thế 거예요. thì khi Đức Chúa nhìn vào thì Ngài sẽ cho rằng tội lỗi của người này đã được chuyển qua cho con động vật rồi. 죄의 삭은 사망이니까 당연히 이 사람이 죽어야 되는데 Bởi vì cái giá phải trả cho tội lỗi là sự chết mà đúng không ạ? Nên là hiển nhiên người này đáng ra người này phải chết ạ. 그런데 이 사람의 죄가 동물에게 넘어가기 때문에 이제 동물이 죽습니다. Nhưng mà bởi vì tội lỗi của người này đã được chuyển qua cho con động vật rồi, nên là con động vật này phải bị giết chết ạ. 그리고 이 사람은 이게 죄가 없다고 봐주시는 거예요. Và Chúa sẽ xem là người này đã được sạch tội rồi. 죄인이요 동물의 손을 올리고 그리고 자기가 죽입니다. Tội nhân phải đặt tay trên đầu con động vật đó rồi phải giết chết con động vật đó ạ. 이게 속죄 제사입니다. Đây gọi là cái việc dâng tế lễ chuộc tội đấy ạ. 이 양은 죄가 없는데 Con chiên này, con cừu này thì không có tội lỗi đâu ạ. 양이 왜 죽었어요? Nhưng mà tại sao con chiên này đã chết ạ? 이 사람 죄 때문에요. Vì tội lỗi của người này ạ. 한번 영상을 한번 Chúng ta 보시죠. xem một đoạn video nhé. 죄를 지은 사람이 제물을 가지고 옵니다. Người phạm tội thì mang con sinh tế đến ạ. 그러면 이제 제사장이 이 제물이 깨끗한지 봐요. 제물이 깨끗해야 돼요. Thế thì 흠이 thầy 없어야 tế 돼요. lễ này sẽ kiểm tra xem con động vật này nó có bị khuyết tật gì không. Nó phải sạch sẽ thì mới được ạ. 이 제물 위에 손을 얹으면 Và khi mà người này đặt tay lên trên đầu con động vật, 하나님께서 보시길 이 사람의 죄가 제물에게 넘어갔다 하시는 거예요. thì dưới cái nhìn Đức Trời thì tội lỗi của người này được chuyển qua con động vật rồi 그리고 죽입니다. và giết chết nó ạ. 피 흘려 죽습니다. Và con đó đã đổ máu và chết ạ. 예수님 오시기 전에 이스라엘 사람들이 이렇게 죄 용서를 받았어요. Trước khi Đức Chúa Giêsu đến á, thì những người Israel họ được tha thứ tội lỗi của mình bằng cách đó ạ. 이제 죄인이 죄를 깨닫습니다. 내가 죄를 지었구나. Tội nhân
đã nhận biết ra tội lỗi của mình, tức là biết là mình đã phạm tội rồi. 아, 이 죄를 용서받고 싶다. Mình muốn được nhận được sự tha tội này, 짐승을 준비해요. nên là chuẩn bị một con động vật. 그리고 그 피제사하는 곳으로 갑니다. Rồi đến cái nơi để dâng tế lễ. 그리고 안수를 하죠. rồi 머리에 그 제물의 머리에 손을 얹어요. Rồi đặt tay lên trên đầu con động vật đó. 그리고 그 제물이 대신 죽습니다. Rồi con động vật đó chết thay cho. 그러면 이제 용서가 됐다라고 봐주셔요. Và khi như thế vậy rồi thì Đức Trời sẽ coi rằng người đó đã được tha tội ạ. 피 흘림이 없은즉 사함이 없느니라. Không đổ huyết thì không có sự tha thứ ạ. 그러면 여러분들도 동물을 준비해야 될까요? Nếu vậy thì mọi người đây cũng phải chuẩn bị một con động vật ạ. 이 사람의 죄는 사람이 죽어야죠. Tội lỗi con người đã phạm thì con người phải bị giết chết chứ. 이 동물 제사는요 모형으로 보여주신 거예요. Cái luật dâng tế lễ giết con động vật này chỉ là Chúa ban cho giống như là một cái hình bóng mà thôi ạ. 여러분이 죄를 용서받고 싶으시다면 여러분 대신 죽을 사람이 필요합니다. 한 사람이. Nếu như mọi người muốn được tha tội của mình thì cần một người khác chết thay cho mọi người ạ. 근데 그 사람도 죄가 없어야 돼요. Nhưng mà cái người chết thay cho mọi người đó phải là người không có tội thì mới được ạ. 하나님께서 흠이 없고 점이 없는 깨끗한 제물을 받아주신 것처럼 Giống như việc Đức Trời chấp nhận một con động vật không tì vết, không khuyết tật và sạch sẽ như vậy. 여러분들도 여러분 대신 죽을 분은 죄가 없어야 돼요. Thì cái người mà sẽ chết thay cho mọi người đó phải không có tội thì mới được ạ. 이 세상에 죄 없는 사람이 있습니까? Nhưng 없습니까? mà ở trên thế giới này có người nào là người không có tội không ạ? 있어요, 없어요? Có hay không ạ? 없습니다. Không có ạ. 죄가 없으신 분은 딱 한 분 하나님밖에 안 계셔요. Chỉ có đúng một đấng duy nhất không có tội lỗi thôi ạ, đó là Đức Chúa Trời ạ. 그래서 그 하나님이 잠깐 사람의 몸으로 이 땅에 오신 분이 예수님이세요. Thế nên Đức Chúa Trời đó đã mặc lấy hình hài của con người tạm thời đi đến thế giới này ạ. Và đấng đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 하나님이 이 땅에 오신 분이세요. Đức Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời đã mặc lấy hình hài con người và đến trên thế giới này ạ. 예수님이 2000년 전에 왜 오셨냐면 Tại sao 2024 năm trước Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này ạ? 우리가 받아야 될 죄값을 대신 받으려고 오셨어요. Chúa đã đến như vậy ạ, để trả giá tội lỗi thay cho chúng ta. 하나님 한 분 외에는 선한 이가 없느니라. Chẳng có ai nhân lành cả trừ một mình Đức Chúa Trời ạ. 사람은 다 거짓되되 오직 하나님은 참되시다 할지어다. Đức Chúa Trời là chân thật mặc dù mọi người đều giả dối. 그런데 하나님은 죽지 않으십니다. 하나님은 영이세요. Nhưng Đức Chúa Trời không bao giờ chết ạ, bởi vì Ngài là thần linh ạ. 뼈가 없습니다. 살과 피가 없으세요. Thần linh thì Đức Chúa Trời là thần linh và thần linh thì không có thịt và xương ạ. 근데 우리가 죄를 용서받으려면 피가 필요하잖아요. Nhưng 피. mà để chúng ta được tha tội ạ thì cần phải có huyết mà đúng không ạ? 그래서 하나님께서 육체를 입고 오셨습니다. Thế nên Đức Chúa Trời đã mặc lấy cái thể xác này và đến trên thế giới này ạ. 그분이 예수님이세요. Và đấng đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 양이 대신 죽었던 것처럼 Giống như việc con cừu đã chết thay 우리 예수님께서 우리 죄값을 치르시려고 이 땅에 오셨어요. thì Đức Chúa Giêsu Ngài đã đến thế giới này để trả giá tội lỗi thay cho chúng ta. 이걸 확인해 볼 겁니다. Chúng ta sẽ cùng nhau kiểm chứng điều này ạ. 예수님은요 죄가 하나도 없으신 분이세요. Đức Chúa Giêsu là đấng không có một tội lỗi nào hết ạ. 그가 우리 죄를 없이 하려고 나타내신 바 된 것을 너희가 아나니 그에게는 죄가 없느니라. Nhưng anh em biết rằng Ngài đã hiện ra để cất tội lỗi đi, trong Ngài không có tội lỗi nào cả. 예수님은 죄가 전혀 없으셔요. Đức Chúa Giêsu không có bất cứ một tội lỗi nào cả. 그리고 예수님이 이 땅에 오시기 전에 예수님이 오실 거라는 약속이요 300여 가지 이상이 성경에 미리 기록되어 있습니다. Và trước khi mà Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này thì ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước đã có những hơn 300 chỗ tiên tri trước về việc Chúa sẽ đến ạ. 예수님이 오실 거라는 약속이 이미 돼 있어요. Cái lời hứa rằng Đức Chúa Giêsu sẽ đến đó đã được tiên tri trước rồi, đã được hứa rồi ạ. 예수님 오시기 700년 전 말씀입니다. Đây là câu Kinh Thánh được tiên tri vào 700 năm trước khi Đức Chúa Giêsu đến ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhá. 그러므로 Vì vậy, 주께서 chính Chúa sẽ 친히 ban cho các ngươi 징조로 một dấu 너에게 lạ, 주실 này một 것이라. chi nữ sẽ mang 보라 thai, 처녀가 sinh một con 잉태하여 trai và 아들을 đặt 낳을 tên là 것이요 그 Emmanuel. 이름을 임마누엘이라 하리라. 예. 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 수 있습니까? Trinh nữ có thể nào mang thai và sinh được con trai không ạ?
없습니다. Không đâu ạ. 인류 역사상 딱 한 번 있었어요. Mà trong lịch sử nhân loại chỉ có đúng một lần thôi ạ. 예수님이세요. Đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님께서 처녀의 태를 빌려서 이 땅에 오셨어요. Đức Chúa Giêsu đã mượn cái thai bụng của một trinh nữ và đã đến trên thế giới này ạ. 예수님 사람이 아니십니다. Đức Chúa Giêsu không phải là con người đâu ạ. 무에서 우주 만물을 만드신 분이세요. Đức Chúa Giêsu chính là đấng sáng tạo, đã sáng tạo vũ trụ này từ không có mà ra có. 처녀 몸에서 나오실 수 있어요. Thế nên là Ngài có thể ra từ bụng của một trinh nữ được ạ. 그런데 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Mà đặt tên là Emmanuel ạ, tên của Ngài là Emmanuel. 임마누엘의 의미는 하나님이 우리와 함께 계시다라는 뜻입니다. Emmanuel có ý nghĩa là Đức Chúa Trời ở với chúng ta. 이는 한 아기가 우리에게 낳고 한 아들을 우리에게 주신 바 되었는데 그 어깨에는 정사를 메었고 그 이름은 기묘자라 모사라 전능하신 하나님이라 영존하시는 아버지라 평강의 왕이라 할 것임이라. Vì một con trẻ được sinh cho chúng ta, tức là một con trai được ban cho chúng ta, quyền cai trị sẽ đặt trên vai Ngài, danh Ngài là đấng kỳ diệu, đấng cố vấn, Đức Chúa Trời, quyền năng, Cha đời đời, Chúa bình an. 한 아기가 우리에게 낳고 예수님 오시기 700년 전 말씀입니다. Một con trẻ được sinh cho chúng ta, đây là lời Kinh Thánh đã được tiên tri 700 năm trước khi Đức Chúa Giêsu đến ạ. 이분이 예수님이세요. Con trẻ này chính là Đức Chúa Giêsu 그런데 đấy ạ. 예수님의 이름이 전능하신 Mà 하나님이라. tên danh của Đức Chúa Giêsu là gì ạ? Là Đức Chúa Trời quyền năng ạ. 예수님은 하나님이 사람의 몸을 입고 이 땅에 오신 분입니다. Đức Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời mặc lấy thể xác đến trên thế giới này đấy ạ. 예수님은요 죄인을 구원해 주시려고 이 땅에 오셨어요. Đức Chúa Giêsu đó đã đến trên thế giới này để giải quyết tội lỗi cho tội nhân ạ. 믿보다 모든 사람이 받을 만한 이 말이여 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다 하였도다. 죄인 중에 내가 괴순이라. Đây là lời chắc chắn và hoàn toàn đáng tiếp nhận. Đấng Christ Giêsu đã đến trong thế gian để cứu vớt tội nhân. Trong những tội nhân đó ta là người đứng đầu. 믿보다 이건 정말 확실한 말이다. 참된 말이다. 진실한 말이다. Đây là lời chắc chắn hoàn toàn đáng tiếp nhận ạ. 모든 사람이 받아야 한다. 모든 사람 우리가 모두가 알아야 됩니다. Đây là lời mà tất cả mọi người phải tiếp nhận, tất cả mọi người đều phải biết đến ạ. 예수님께서 이 땅에 오셨는데 왜 오셨냐면 죄인을 구원하시려고 오셨어요. Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này, Ngài đã đến để làm gì ạ? Đã đến để cứu vớt tội nhân ạ. 죄인 중에 괴수 같은 나 같은 사람을 구원하러 이 땅에 오셨어요. Chúa đã đến trên thế giới này để cứu vớt một tội nhân giống như mình ạ. 예수님은 죄인을 구원하시려고 2000년 전에 오셨습니다. Và 2000 năm trước Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này để cứu vớt tội nhân ạ. 우리 각자의 죄뿐만 아니라 세상 모든 사람의 죄를 없애려고 오셨어요. Chúa đã đến không phải chỉ để xóa bỏ, cất bỏ đi tội lỗi của mỗi bản thân chúng ta đâu, mà cất bỏ đi tội lỗi của tất cả con người ở trên thế giới này ạ. 자, 이제부터는 잘 들으셔야 됩니다. Và từ bây giờ trở đi thì mọi người phải lắng nghe thật kỹ nha. 성경에 이제 이런 단어들이 있거든요. 뭐 trong 우리, 뭐 세상, 죄인. Ở trong sách Kinh Thánh thì có những cái từ vựng như này: chúng ta, thế gian, tội nhân ạ. 그러면 나라고 생각하시면 돼요. Thế thì khi mà xuất hiện những cái từ như vậy, chúng ta chỉ cần nghĩ là tôi, là mình là được ạ, là bản thân mình là được ạ. 네. 왜냐하면 우리 안에 내가 있지 않습니까? Bởi vì ở trong chúng ta ở đây thì có mình mà, đúng không ạ? 내가 세상 속에 지금 있잖아요. Và chẳng phải là mình cũng đang thuộc về thế gian này hay sao? 내가 죄인이잖아요. Chẳng phải tôi là tội nhân hay sao ạ? 그래서 성경에 우리, 세상, 죄인이라고 하면 나로 생각하시면 돼요. Thế nên nếu như trong sách Kinh Thánh mà nói là chúng ta, thế gian và tội nhân như vậy thì chỉ cần nghĩ đó là mình, là tôi là được ạ. 그래야 구원을 받으십니다. Phải như vậy thì bản thân chúng ta mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 사진, 단체 사진 찍을 때도요. Khi mà chúng ta chụp ảnh tập thể cũng vậy ạ. 사진 찍고 나서 누굴 가장 먼저 찾습니까? Sau khi mà chụp ảnh xong thì mình sẽ xem nhìn ai đầu tiên ạ? 네, 나죠. Xem mình trước, đúng không ạ? 내가 잘 나오면 이 사진 좋은 사진이고 Nếu như mà mình mà đẹp thì mình bảo là bức ảnh này chụp đẹp. 내가 잘 못 나왔으면 Còn nếu như mà mình xấu thì sao ạ? 네, 그냥 지웁니다. Rồi xóa đi luôn ạ. 복음도 그렇게 받아들이셔야 돼요. 내가 중요한 거예요. 내가. Tin lành chúng ta cũng phải tiếp nhận như thế vậy, mình mới là quan trọng ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu Kinh Thánh này ạ. 보라, Kìa, 세상 chiêu con của 죄를 Đức 지고 Chúa Trời 가는 là đấng cất 하나님의 tội lỗi của 어린 thế gian đi. 양이로다. 보라, Hãy nhìn kìa, hãy nhìn. 보셔야 돼요. Mọi người phải nhìn ạ. 여기 계신 모든 분들이 똑똑히 보셔야 돼요. 보라. Tất cả mọi người đây phải nhìn thật kỹ ạ, nhìn cho rõ ạ.
지금 예수님을 가리키고 있는 겁니다. Bây giờ thầy đang chỉ vào Đức Chúa Giêsu ạ. 여러분 예수님을 똑바로 보셔야 돼요. Thưa mọi người phải nhìn thật to thật rõ Đức Chúa Giêsu ạ. 성경을 통해서 예수님을 주목하셔야 돼요. Thông qua sách Kinh Thánh mọi người phải chú tâm vào Đức Chúa Giêsu ạ. 보라, Kìa, hãy nhìn kìa. 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Chiên con của Đức Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi ạ. 예수님 오시기 전에 이스라엘 사람들은 양을 죽였지 않습니까? Chẳng phải là trước khi Đức Chúa Giêsu đến thì những người dân Israel họ đã giết chết con cừu hay sao ạ? 양이 내 죄 때문에 죽었잖아요. Con cừu đã chết vì tội lỗi của bản thân họ đúng không ạ? 근데 예수님은 내가 준비한 분이 아니라 하나님의 어린 양이로다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu không phải là sinh tế mà chúng ta chuẩn bị, mà là con chiên con do Đức Chúa Trời đã chuẩn bị ạ. 왜 하나님의 어린 양으로 오셨냐면 Tại sao Đức Chúa Giêsu lại đến với cái thân phận là chiên con của Đức Chúa Trời ạ? 세상 죄를 지기 위해서예요. Đó là để gánh lấy tội lỗi của thế gian này ạ. 아까 세상이라는 단어가 나오면 누구를 생각하기로 했죠? Vừa nãy thầy đã chia sẻ rồi, khi mà xuất hiện cái từ thế gian như vậy thì phải nghĩ đến ai ạ? 나요. Mình ạ. 그러니까 예수님께서 내 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다라고 해도 돼요. Thế nên chúng ta có thể đọc luôn là kìa chiên con của Đức Trời là đấng cất tội lỗi của mình đi cũng 나는 được ạ. 세상 사람입니다. Bởi vì mình cũng là người thế gian này mà. 세상 죄라는 것은 Tội lỗi của thế gian có nghĩa là 이제 아담 첫 번째 사람부터 마지막 사람 인류 역사상 정말 많은 사람들이 있는데요. từ đó là từ Adam người đầu tiên cho đến những người cuối cùng của thế giới này. Trong lịch sử nhân loại thì có biết bao nhiêu người rồi đúng không 이 ạ? 모든 사람이 다 세상 사람이에요. Tất cả mọi người đó đều là người thuộc về thế gian ạ. 그 사람들 안에 내가 있습니다. Và trong số những người đó thì có mình ạ. 그러니까 세상 죄를 지고 가셨다라고 할 때 세상 모든 사람의 죄를 지고 가셨고 거기에 내 죄도 지고 가신 거예요. Thế nên khi mà trong sách Kinh Thánh nói rằng đã cất tội lỗi của thế gian đi thì có nghĩa là đã cất tội lỗi của tất cả mọi người trong thế gian, và trong mọi người trong thế gian đó thì có mình nữa ạ. 왜 우리 이름을 넣지 않았을까요? Tại sao Chúa không có bỏ tên chúng ta vào trong này ạ? 똑같은 이름이 너무 많아요. Bởi vì những cái tên giống nhau có quá nhiều ạ. 만약에 Giả sử ạ, 보라 kia. 긴 나무 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다 하면요. kìa chiên con của Đức Trời là đấng cất tội lỗi của sáng đi ạ. 한국에도요. 김나무라는 이름이 정말 많습니다. Tên của thầy sáng là Kim Nam Hồ đúng không ạ? Nếu như mà Kim Nam Hồ như vậy thì tên ở bên Hàn Quốc Kim Nam Hồ rất là nhiều ạ. 그러면 그 사람의 죄인지 제 죄인지 모르잖아요. Nếu mà viết như thế vậy thì thầy không thể biết được là Chúa cất tội lỗi của những người đó hay là cất tội lỗi của thầy đúng không ạ? 세상 죄는 내 이름이 기록되지 않았지만 우리 모두가 포함되는 단어입니다. Mặc dù ở đây không ghi rõ tên của chúng ta nhưng có ghi là tội lỗi của thế gian như vậy thì có bao gồm cả chúng ta ở trong đó nữa rồi ạ. 그러니까 하나님께서 세상 죄를 지고 가셨다고 할 예수님께서 세상 죄를 지고 가신다고 했을 때 내 죄도 같이 지고 가신 거예요. Thế nên là khi mà Đức Trời nói rằng Chúa đã cất tội lỗi của thế gian đi thì có nghĩa là tội lỗi của chúng ta cũng được bao gồm ở trong này rồi ạ. 2000년 전에 2000 năm trước đây ạ. 나와 상의하지 않으셨지만 Mặc dù Chúa đã chưa bàn bạc với chúng ta 내 죄를 이렇게 가져가신 거예요. nhưng mà Chúa đã mang tội lỗi của chúng ta đi như thế này ạ. 죄의 삭은 사망입니다. Tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 원래 이 죄 때문에 내가 죽고 지옥 가야 되는데 Đáng ra là vì tội lỗi này của mình mà mình phải chết và đi vào trong địa ngục. 예수님께서 내 죄를 가져가신 거예요. Nhưng Đức Chúa Giêsu đã gánh lấy tội lỗi của mình đi ạ. 그리고 십자가에서 피 흘려 돌아가신 겁니다. Và Ngài đã đổ hết huyết ở trên thập tự giá và chết rồi ạ. 나 대신에 Thay cho mình ạ. 내 죄 때문에. Vì tội lỗi của mình ạ. 자, 이게 나고요. Đây là mình 이게 내 죄입니다. và đây là tội lỗi của mình. 하나님이 나를 싫어하실까요? 내 죄를 싫어하실까요? Đức Chúa Trời ghét mình hay là Đức Chúa Trời ghét tội lỗi của mình ạ? 네, 내 죄입니다. Tội lỗi của mình ạ. 하나님 날 너무 사랑하셔요. Bởi vì Đức Chúa Trời thì rất là yêu thương mình ạ. 하나님 내가 천국 가기를 원하셔요. Đức Chúa Trời muốn mình được đi vào thiên đàng ạ. 그런데 내가 Nhưng- 내 죄에 대한 형벌을 받으면 지옥이잖아요. Nhưng mà nếu như mà mình chịu cái hình phạt của tội lỗi này thì mình phải đi vào trong địa ngục đúng không ạ? 그래서 내 죄를 예수님께로 옮기신 거예요. Thế nên Đức Chúa Trời đã chuyển tội lỗi của mình qua Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 내가 심판을 받아야 되는데 나 대신 예수님이 심판 받으신 Thế 거예요. là đáng ra mình phải chịu cái hình phạt của tội lỗi đó, nhưng Đức Chúa Giêsu đã chịu hình phạt thay cho mình ạ. 그러면 나는 심판받을 일이 있어요, 없어요? Vậy thì bây giờ mình có phải chịu hình phạt nữa không ạ? 예수님이 나 대신 심판 받으셨는데 나도 심판 받아야 돼요, 안 받아야 Đức 돼요? Chúa Giêsu đã chịu hình phạt thay cho mình rồi thì bây giờ mình có phải chịu hình phạt nữa không ạ?
안 받아도 됩니다. không phải không phải chịu nữa. 심판 안 받으면 어디 가요? Không chịu hình phạt đó nữa thì sẽ được đi đâu ạ? 네, 천국 가요. Sẽ được đi vào thiên đàng ạ. 내가 천국 가는 것은 Việc mà mình được đi vào thiên đàng 예수님이 나 대신에 심판을 받으셨기 때문에 đó là vì nhờ Đức Chúa Giêsu đã chịu hình phạt thay cho mình ạ. 예수님이 내 죄를 지고 가셨어요. Đức Chúa Giêsu đã gánh tội lỗi của mình đi rồi ạ. 그 예수님의 피로 내 죄를 씻겨주신 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu đã dùng chính máu, chính huyết của Ngài để rửa sạch tội lỗi của chúng ta, của mình đấy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리는 tất cả chúng 다 ta 양 đều như 같아서 chiên đi lạc, 그릇 ai 행하여 theo đường 각기 đấy. 제 길로 Đức Giê-hô-va 갔거늘 đã làm cho tội lỗi của 여호와께서는 tất cả 우리 chúng 무리의 ta đều 죄악을 chất trên 그에게 người. 담당시키셨도다. 예. 이 말씀을 좀 설명해 드리기 위해서 두 분을 앞으로 모시겠습니다. Để giải thích cho mọi người hiểu rõ câu kinh thánh này thì thầy sẽ mời hai người lên đây ạ. 우리 비혜등님 잠깐 나와주세요. Người Anh Việt lên đây một chút ạ. 희준 형제님 Người 나와주세요. em chút lên đây một chút. 한 분 더 모시겠습니다. 우리 닌 아버님 잠깐 이쪽으로 Mời 나와주세요. một người lên nữa ạ. Mời chú Ninh lên đây ạ. 자, 비혜등제님을 예수님이라고 해보겠습니다. Giả sử như là anh Việt là Đức Chúa Giêsu nhá. 그리고 우리 희준 형제님은 예수님 오시기 전에 살았던 사람, 대표 한 사람이에요. Còn Hi-chun là người đại diện cho những người mà trước khi Đức Chúa Giêsu đến. 원래 고대 사람들이 키가 컸습니다. Vốn dĩ những người cổ đại thì cao cao đúng không ạ? 우리 그리고 닌 어르신은 이쪽으로 오시겠습니까? Rồi chú Ninh thì qua bên này đúng không ạ? 예, 예수님 오신 이후에 태어나신 분의 대표입니다. Chú Ninh là đại diện cho những người mà sau khi Đức Chúa Giêsu đến ạ. 자, 이게 이 사람의 죄예요. Đây là tội lỗi của người này. 이게 우리 닌 어르신 Đây là 오늘까지 지으신 죄. tội lỗi của chú Ninh đã phạm từ hồi đó, từ lúc sinh ra cho đến ngày hôm nay. 오늘부터 죽을 때까지 지으실 죄. Rồi đây là cái tội mà sẽ phạm từ hôm nay cho đến tận lúc chết ạ. 네, 그거 두 개 잡아주세요. Chú Ninh cầm hai cái đó nhá. 예. 자, 우리는 죄인으로 태어나서 이렇게 죄를 짓고 살았습니다. Chúng ta đã sinh ra là tội nhân và đã sống phạm tội lỗi như thế này. 앞으로도 죄를 지을 거예요. Sau này cũng sẽ phạm tội lỗi ạ. 우리는 양 같아서 각기 제 길로 이 죄 가운데 살면서 내 살던 대로 내가 살고 싶은 대로 살았습니다. Tất cả chúng ta đều như chiên đi lạc, ai theo đường đấy, tức là đã sinh ra trong tội lỗi rồi cứ sống theo ý của mình. 그 길로 쭉 가면 지옥이에요. Cứ đi như thế vậy ạ thì sẽ đi vào trong địa ngục ạ. 그런데 하나님께서 Nhưng mà Đức Chúa Trời ạ, 우리를 너무 사랑하셔서 bởi vì rất là yêu thương chúng ta 내가 지옥 가는 걸 원하지 않으신 하나님이 và Đức Chúa Trời Ngài không muốn chúng ta đi vào trong địa ngục. 세상 모든 사람의 죄를 Thế nên là Ngài đã cất hết tội lỗi của những người trên thế gian này, 예수님에게 담당시키셨어요. gánh chất lên trên người của Đức Chúa Giêsu ạ. 우리 어르신이 지금까지 지으신 죄도 예수님이 가져가셨고 Tội lỗi mà chú Ninh đã phạm từ lúc sinh ra cho đến bây giờ cũng đã được Đức Chúa Giêsu mang đi. 우리 아버님이 죽을 때까지 지으실 죄도 예수님이 이미 가져가셨어요. Rồi tội lỗi mà chú Ninh sẽ phạm từ giờ cho đến lúc chết, Đức Chúa Giêsu cũng đã mang đi rồi. 예, 원래 죄 때문에 우리가 심판 받아야 되는데 Vốn dĩ là vì tội lỗi này của chúng ta mà chúng ta phải chịu hình phạt, phải chịu phán xét đúng không ạ? 이제 누가 심판 받아야 돼요? Nhưng bây giờ ai phải chịu phán xét ạ? 예수님이요. Đức Chúa Giêsu ạ. 그럼 예수님은 누구 죄 때문에 심판 받으신 거예요? Vậy thì Đức Chúa Giêsu bị phán xét như vậy là vì tội lỗi của ai ạ? 예, 우리 죄, 나의 죄 Tội 때문에. của mình ạ, tội của mình ạ. 그죠? Đúng không ạ? 예수님이 심판 받으셨으니까 우리는 심판 받을 필요가 있어요, 없어요? Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét thay cho mình như vậy rồi thì bây giờ chúng ta có phải chịu phán xét nữa không ạ? 없어요. 없으면 ạ. 어디 가요? Nhưng mà không phải chịu phán xét nữa thì sẽ được đi đâu ạ? 천국 가요. Thiên đàng ạ. 네, 감사합니다. Cảm ơn ạ. 하나님께서 우리 죄를 예수님께 담당시키셨어요. Đức Chúa Trời đã chất hết tội lỗi của chúng ta lên trên Đức Chúa Giêsu rồi. 우리는 몰랐어요. Chúng ta thì trước đó không biết điều này ạ. 근데 성경에 그렇게 기록해 두셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài đã ghi lại cái điều đó vào trong sách Kinh Thánh này rồi ạ. 자, 예수님께서 우리 죄악을 가져가셨지만 이제 한 가지가 남았습니다. Mặc dù Đức Chúa Giêsu đã gánh hết tội lỗi của chúng ta đi rồi nhưng bây giờ còn đúng một tội lỗi nữa thôi ạ. 예수님이 심판을 받으셔야 돼요. 예수님이 심판 받으셔야 돼요. Đức Chúa Giêsu phải chịu sự phán xét đó ạ. 예수님 십자가에 돌아가시기 전에 채찍을 120대 맞으셨습니다. Trước khi Đức Chúa Giêsu chết trên thập tự giá thì Ngài đã bị đánh 120 cái lần roi ạ.
가죽 채찍을요 120대 맞으셨어요. đã bị đánh 120 cái bằng cái roi già đấy ạ. 일반 가죽이 아니라 가죽에 쇠 조각과 뼈 조각이 달려 Không phải 있습니다. là cái roi da bình thường đâu, mà trên cái roi da đó còn có dính những cái sợi những cái mẩu xương sắc nhọn nữa ạ. 예수님의 피부가요 종이 찢어지듯이 다 찢어지셨어요. Và trên cơ thể của Đức Chúa Giêsu thì bị xé rách ra giống như là những cái tờ giấy bị xé rách vậy ạ. 예수님이 누구 죄 때문에 이렇게 채찍 맞으셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã bị đánh như vậy vì tội lỗi của ai ạ? 내 죄 때문에요. Tội lỗi của mình đúng không ạ? 내가 이 몸으로 지은 죄 때문에. Bởi cái tội lỗi mình đã dùng cái cơ thể này của mình mà phạm đấy ạ. 예수님 머리에 가시면류관 쓰셨습니다. Trên đầu của Đức Chúa Giêsu đã phải đội máu bằng gai ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 우리가 머리로 생각으로 지은 죄 때문에요. Tại vì những cái tội lỗi mà chúng ta đã phạm bằng suy nghĩ, bằng cái đầu này ạ. 예수님 손에 못이 박히셨어요. Trên tay của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ạ. 왜 죄 없는 예수님 손에 못이 박혔습니까? Tại sao Đức Chúa Giêsu một đấng không có tội lỗi đó lại bị đóng đinh trên tay như thế vậy ạ? 내가 이 손으로 너무 많은 죄를 지었어요. Đó là bởi vì bằng cái tay này mình đã phạm quá nhiều tội lỗi ạ. 예수님 발에 못이 박혔습니다. Chân của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ạ. 내가 이 발로요 죄 지으러 많이 다녔어요. Bởi vì bằng cái đôi chân này của mình đã đi đến nhiều nơi phạm tội ạ. 예수님 옆구리에 창에 찔렸습니다. Và trên sườn của Đức Chúa Giêsu đã bị giáo đâm ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 우리가 마음으로, 생각으로, 상상으로 너무나 많은 죄를 지었어요. Đó là bởi vì chúng ta đã phạm quá nhiều tội lỗi bằng tấm lòng này, bằng cái sự tưởng tượng ạ. 예수님은 죄가 없는 분이십니다. Đức Chúa Giêsu là đấng không hề có một tội lỗi nào ạ. 왜 이렇게 비참하게 심판을 Nhưng 받으셨습니까? mà tại sao Ngài lại phải chịu sự phán xét bi thảm như thế vậy ạ? 십자가는요 가장 악한 죄인이 형벌받는 곳이에요. Thập tự giá là cái khổ hình ạ, mà một tội nhân gian ác nhất, độc ác nhất phải chịu ạ. 왜 예수님이 십자가에 달리셨습니까? Nhưng mà tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải chịu án hình phạt thập tự giá đó ạ? 누구 때문입니까? Vì ai vậy ạ? 나 때문에요. Vì mình đấy ạ. 내 죄 때문에. Vì tội lỗi của mình ạ. 내가 심판받아야 되는데 Đáng ra mình phải chịu sự phán xét đó. 내가 심판받으면 지옥 갑니다. Đáng ra mình phải chịu sự phán xét và đi vào trong địa ngục ạ. 그런 나 대신에 예수님이 대신 심판 받으신 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã thay mình, đã thế thay mình mà chịu hình phạt đó thay cho ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu kinh thánh này ạ. Người đã 그가 vì tội lỗi 찔림은 của chúng 우리의 ta mà bị 허물을 chết, 인함이요 vì gian ác của 그가 chúng ta mà bị 상함은 thương, 우리의 bởi sự 죄악을 trừng phạt 인함이라 người chịu, 그가 chúng ta được 징계를 bình an, 받음으로 bởi lần 우리가 roi người 평화를 mang, 누리고 chúng ta được 그가 lành bệnh. 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었도다. 여기서 그는 예수님이에요. Người ở đây là Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 우리는 저와 여러분이에요. Và chúng ta ở đây là thầy và mọi người ở đây ạ. 예수님이 찔리신 것은 저와 여러분의 허물 때문입니다. Việc mà Đức Chúa Giêsu đã bị vết như thế vậy là vì tội lỗi của thầy và của mọi người ở đây ạ. 예수님 몸이 완전히 상하셨는데 Cơ thể của Đức Chúa Giêsu đã hoàn toàn bị đầy thương tích ạ. 저와 여러분의 죄 때문이에요. Đó là vì tội lỗi của thầy và tội lỗi của tất cả mọi người ở đây ạ. 예수님께서 그런 징계를 받으셨기 때문에 이제 우리가 심판받지 않아도 돼요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã bị trừng phạt như thế vậy rồi nên chúng ta bây giờ không phải bị phán xét nữa ạ. 죄 문제가 해결됐기 때문에 이제 하나님과 평화를 누릴 수 있게 됐습니다. Bởi vì vấn đề tội lỗi của chúng ta đã được Chúa giải quyết thay như vậy rồi nên bây giờ chúng ta có thể được hưởng sự bình an với Đức Chúa Trời ạ. 여기요 그의 자리에 예수님이라고 넣고 우리 자리에 우리 각자 이름을 넣어서 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta sẽ thế cái từ người thành từ Đức Chúa Giêsu và cái thay từ chúng ta thành tên của từng người chúng ta và đọc nhá. 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc nhá. Đức Chúa 예수님의 Giêsu đã 찔림은 vì tội lỗi 김나무의 của 허물을 thề mà bị 인하며 vết, vì 예수님의 gian ác của 상함은 thề mà bị 김나무의 thương, 죄악을 bởi sự 인함이라. trừng phạt Đức Chúa 예수님이 Giêsu 징계를 chịu 받음으로 thề được bình 김나무가 an, 평화를 bởi lần 누리고 roi Đức Chúa Giêsu mang 예수님이 thề được 채찍에 lành bệnh. 맞음으로 김나무가 나음을 입었도다. 이렇게 읽어도 되죠? Chúng ta đọc như vậy cũng được ạ. Đúng không ạ? 돼요? Đọc như vậy cũng được ạ. 여기 우리에 포함되지 않을 사람은 없어요. Bởi vì từ chúng ta đây đều bao gồm hết tất cả chúng ta rồi ạ. 예수님이 실제로 어떤 고통을 당하셨는지 영상으로 한번 Chúng 보겠습니다. ta sẽ cùng xem một đoạn video để xem Đức Chúa Giêsu trên thực tế Ngài đã chịu những cái sự đau đớn như thế nào nha. 사람들이 성경의 내용을 근거로 영화로 만들었는데요. Người ta đã dựa trên cái nội dung ở trong sách Kinh Thánh này và đã làm ra một bộ phim ạ. 두 눈을 뜨고 똑똑히 보셔야 됩니다. Mọi người phải mở to hai con mắt của mình ra và xem thật kỹ nha. 왜 예수님께서 저런 형벌을 당하시는지 보셔야 돼요. Phải xem là tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải chịu cái sự trừng phạt đau đớn như thế vậy ạ. 누구 죄 때문인지, Vì tội lỗi của ai mà Chúa phải chịu như vậy. 그리고 왜 예수님께서 저런 형벌을 받으시는지. Rồi tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải chịu hình phạt như thế ạ?
우리 요한복음 19장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Giăng 요한복음 19장 30절. đoạn 19 câu 30. 예수님께서 돌아가시기 전에 십자가에서 돌아가시기 직전에 하셨던 말씀이에요. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã nói trước khi Ngài chết trên thập tự giá. 예수께서 신 포도주를 받으신 후 가라사대 다 이루었다 하시고 머리를 숙이시고 영원히 돌아가시니라. Khi đã nhận lấy giấm, Đức Chúa Giêsu nói mọi việc đã hoàn tất, rồi Ngài gục đầu xuống trút linh hồn ạ. 다 이루었다. Mọi việc đã hoàn tất ạ. 무엇을 다 이루셨습니까? Việc gì đã hoàn tất vậy ạ? 예수님께서 이 땅에 왜 오셨습니까? Tại sao Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này ạ? 죄인을 구원하러 오셨습니다. Chúa đã đến để cứu vớt tội nhân ạ. 그 일을 다 이루셨어요. Và Ngài đã hoàn thành xong hết mọi việc đó rồi ạ. 모든 피를 다 흘리셨어요. Chúa đã đổ hết máu của Ngài ra rồi ạ. 우리 죄 값을 다 치르셨어요. Chúa đã trả hết giá tội lỗi của tất cả chúng ta rồi ạ. 빚을 졌으면 돈으로 갚으면 됩니다. Nếu như mà mắc nợ thì chỉ cần trả bằng tiền là được ạ. 죄는 피로 갚아요. Còn tội lỗi thì phải trả bằng huyết, bằng máu ạ. 우리 죄 때문에 예수님께서 피를 다 쏟으셨어요. Vì tội lỗi của chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã phải đổ hết huyết của Ngài ra như 다 vậy ạ. 이루었다. Ngài nói rằng mọi việc đã hoàn tất ạ. 그리고 예수님은 사흘 후에 부활하셨어요. Và 3 ngày sau thì Đức Chúa Giêsu đã sống lại ạ. 예수님은 사람이 아니십니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu không phải là con người ạ. 사흘 후에 부활하셔서 첫 번째로 하신 말씀이요. 3 ngày sau khi Chúa sống lại thì Chúa đã nói cái câu đầu tiên như thế này ạ. 제자들에게 하신 말씀이 20장 19절입니다. Đoạn 20 câu 19 á, Chúa đã nói với các môn đồ như thế này ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 19 nhé, cùng đọc với nhau ạ. Chiều 이날 ngày ấy, 곧 ngày thứ nhất 안식 후 trong tuần, 첫날 cửa 저녁 nơi các 때에 môn đồ đều 제자들이 đóng vì sợ 유대인들을 người Do Thái. 두려워하여 모인 Đức Chúa 곳에 Giêsu đến 문들을 đứng giữa họ 닫았더니 và nói: Bình an 예수께서 cho các con. 오사 가운데 서서 가라사대 너에게 평강이 있을지어다. 너에게 평강이 있을지어다. Bình an cho các con ạ. 20절에 Câu 20 ạ. 이 말씀을 하시고 손과 옆구리를 보이시니 제자들이 주를 보고 기뻐하더라. Nói xong Ngài cho họ xem tay và sườn mình. Khi thấy Chúa, các môn đồ thật vui mừng. 예수님이 돌아가시니까요. 예수님의 제자들이 두려워서 이렇게 방에 모여 있었습니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu chết rồi, thế nên là các môn đồ của Đức Chúa Giêsu đang sợ hãi và đang nhốt mình ở trong một căn phòng ạ. 그때 부활하신 예수님께서 부활의 몸을 입고요. 딱 그들 가운데 나타나셔서 평강이 있을지어다 Nhưng mà 하셨어요. lúc đó Đức Chúa Giêsu đã sống lại, Ngài đã đem theo cái cơ thể phục sinh đó và xuất hiện ở giữa các môn đồ đó và nói với các môn đồ rằng bình an cho các con ạ. 죄 때문에 더 이상 두려워하지 말라 하시는 거예요. Chúa nó nói với các môn đồ rằng bây giờ các con không phải sợ hãi vì tội lỗi của mình nữa. 악인 죄인에게는 평강이 없습니다. Đối với kẻ ác, đối với tội nhân thì không có sự bình an đâu ạ. 이제 걱정하지 말아라. Nhưng mà bây giờ Chúa nói rằng bây giờ các con đừng lo lắng nữa. 너에게 평강이 Bởi 있을지어다. vì bình an ở với các con. 예수님께서 우리 죄를 다 씻겨 주셨다라는 거예요. Lời đó có nghĩa là Đức Chúa Giêsu đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi đấy ạ. 이 세상에 Ở trên thế giới này ạ, 내가 있었는데 có mình ạ. 예수님이 이 땅에 오셨고요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này 예수님의 피로 내 죄를 깨끗이 다 씻겨 주셨어요. và Đức Chúa Giêsu đã dùng chính huyết của Ngài để rửa sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta. 피 흘림이 없은즉 사함이 없느니라. Không đổ huyết thì không có sự tha thứ ạ. 반대로 피 흘림이 있으면요. Nhưng mà ngược lại, nếu như có sự đổ huyết thì sao ạ? 피 흘림이 있으면 Có sự đổ huyết thì 용서가 있습니다. có sự tha thứ ạ. 그렇게 우리 죄를 씻겨 주신 거예요. Chúa đã rửa sạch hết tội lỗi của chúng ta như thế vậy đấy ạ. 예수님께서 내 과거, 현재, 미래 모든 죄를요 피로 깨끗이 다 씻겨 주셨어요. Tội lỗi quá khứ, hiện tại và tương lai của chúng ta, Đức Chúa Giêsu đã dùng máu của Ngài, dùng huyết của Ngài để rửa sạch hết mọi tội lỗi rồi ạ. 오늘까지 지은 죄만 용서해 주신 게 아니에요. Không phải là Chúa chỉ tha thứ tội lỗi của chúng ta đã phạm cho đến ngày hôm nay thôi đâu ạ. 하나님은 내가 앞으로 무슨 죄 지을 것도 다 아셔요. Đức Chúa Trời Ngài biết hết là trong tương lai chúng ta sẽ phạm những tội lỗi gì ạ. 모든 죄를 영원히 깨끗이 완전히 씻겨 주신 거예요. Nên là Ngài đã rửa sạch, tẩy sạch, tha thứ hết mọi tội lỗi của chúng ta đời đời luôn rồi ạ. 그게 기쁜 소식입니다. Đấy là tin mừng cho chúng ta, tin vui cho chúng ta. 오늘까지 지은 죄만 용서해 주셨다 그러면요 이게 복음이 아닙니다. Nếu như mà Chúa đã chỉ tha thứ tội lỗi của chúng ta cho đến ngày hôm nay thôi á, thì đây không phải là tin lành cho chúng ta. 여전히 불안하겠죠. Nếu mà vậy thì mình vẫn thấy bất an ạ.
왜요? 난 내일도 죄 지을 수 있는데요. Bởi vì sao? Bởi vì ngày mai mình cũng có thể phạm tội lỗi mà. 근데 내가 죽을 때까지 모든 죄를 깨끗이 다 씻겨주신 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu Ngài đã rửa sạch hết tội lỗi của mình đời đời cho đến tận lúc mình chết rồi ạ. 영원히요. Mãi mãi luôn rồi ạ. 같이 Chúng 읽겠습니다. ta cùng đọc câu này ạ. Ngài đã bước 염소와 vào nơi chỉ 송아지의 thánh 피로 một lần 아니하고 đủ cả, không 오직 dùng 자기 máu dê đực 피로 và bò 영원한 con, 속죄를 nhưng dùng 이루사 chính huyết mình 단번에 đem đến sự 성소에 cứu chuộc đời đời 들어가셨느니라. cho chúng ta. 자기 피로 얼마 동안의 속죄요? Ngài đã dùng huyết của Ngài để đem đến sự cứu chuộc cho chúng ta cho đến khi nào ạ? 얼마 동안의 속죄? Chuộc đến khi nào ạ? 영원한 속죄요. Đời đời ạ, sự cứu chuộc đời đời ạ. 내 죄를 영원히 깨끗하게 씻겨주셨어요. Chúa đã rửa sạch tội lỗi của chúng ta đời đời rồi ạ. 이는 하나님의 영광의 광채시요 그 본체의 형상이시라. Con là ánh sáng rực rỡ của vinh quang Đức Chúa Trời và là hình ảnh trung thực của bản thể Ngài. 예수님은 하나님이십니다. Đức Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời ạ. 하나님 그 본체셔요. Và là bổn thể của Đức Chúa Trời ạ. 그 하나님은요 지금도 이 능력의 말씀으로 만물을 붙잡고 계셔요. Và Đức Chúa Trời đó bây giờ cũng đang dùng quyền năng của Ngài mà nắm giữ và nâng đỡ muôn vật ạ. 말씀으로 우주 만물을 창조하셨고 Ngài đã dùng lời phán của Ngài để sáng tạo ra vũ trụ này. 말씀으로 만물을 붙들고 Và 계셔요. Ngài cũng đang nâng đỡ muôn vật này ạ, bằng lời của Ngài ạ. 근데 하나님이 말씀으로만 하지 못하시는 일이 있어요. Nhưng mà có một việc mà Đức Chúa Trời không thể nào mà chỉ làm bằng mỗi lời của Ngài được ạ. 그게 죄를 정결케 하는 일이에요. Đó chính là việc tẩy sạch tội lỗi ạ. 죄는요 반드시 대가를 치러야 Bởi 됩니다. vì tội lỗi thì nhất định phải trả giá mà. 그래서 이 땅에 오셔서 죄를 깨끗하게 해주시는 우리 죄를 씻겨주시는 일을 직접 하신 거예요. Thế nên là Chúa mới trực tiếp đến trên thế giới này để chính bản thân Ngài trực tiếp tẩy sạch, làm công việc là tẩy sạch tội lỗi của chúng ta đi ạ. 네. 다 완벽하게 마치시고 Ngài đã hoàn tất cái công việc này một cách hoàn hảo rồi. 예, 부활하시고 하늘로 올라가셨어요. Rồi Ngài đã sống lại và bay trở về trời ạ. 죄는요 말씀으로만 용서가 안 됩니다. Về tội lỗi thì không thể nào mà được tha thứ chỉ bằng lời nói được ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 죄값을 치러야 됩니다. Tội lỗi đó thì phải trả giá ạ. 예수님이 직접 그 값을 치르셨어요. Đức Chúa Giêsu đã trực tiếp đích thân trả giá tội lỗi đó cho chúng ta. 예, 영원한 속죄입니다. Đó là sự cứu chuộc đời đời ạ. 과거 내가 오늘까지 지은 죄도 이미 다 용서를 해주셨고요. Cái tội lỗi trong quá khứ của chúng ta, tức là tội lỗi mình đã phạm từ lúc sinh ra cho đến ngày hôm nay ạ, đã được Chúa tha rồi. 앞으로도 죄를 지을 수 있는데 Sau này trong tương lai thì mình cũng có thể phạm tội lỗi, đúng không ạ? 죽을 때까지 지을 모든 죄를 예수님이 피로 깨끗이 씻겨주신 Và 거예요. tội lỗi mình sẽ phạm cho đến tận lúc chết đó, Đức Chúa Giêsu đã dùng huyết của Ngài để tẩy sạch hết rồi ạ. 그래서 감사해요. Thế nên là chúng ta mới cảm tạ Chúa ạ. 그래서 진짜 감사해요. Thế nên mới thực sự cảm tạ Chúa ạ. 왜 이렇게 해주셨을까요? Tại sao Chúa đã làm như vậy cho chúng ta ạ? 왜 예수님께서 십자가에 달리셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu đã bị treo ở trên thập tự giá ạ? 왜 예수님께서 나 대신에 죽으셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu đã phải chết thay cho mình ạ? 왜 그렇게 심한 고통을 당하셨을까요? Rồi tại sao Ngài phải chịu sự thống khổ đau đớn nghiêm trọng như vậy ạ? 오전 9시부터 오후 3시까지 왜 예수님이 십자가에 못 박히셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải bị đóng đinh, bị treo trên thập tự giá từ 9 giờ sáng cho đến 3 giờ chiều như vậy ạ? 세 개의 못에 Với 3 cái đinh, 박히셔서 Chúa đã bị đóng bằng 3 cái đinh đó. 왜 그 고통을 당하셨을까요? Và tại sao Ngài lại phải chịu cái sự đau đớn như thế vậy ạ? 우리를 사랑하셔서 그렇습니다. Đó là bởi vì Ngài yêu thương chúng ta cho nên mới như thế ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Nhưng Đức 우리가 Chúa Trời 아직 bày tỏ lòng 죄인 yêu thương 되었을 của Ngài 때에 đối với chúng ta. 그리스도께서 Khi chúng 우리를 ta còn 위하여 là tội nhân 죽으심으로 thì Đấng Christ đã chết 하나님께서 thay cho 우리에게 chúng 대한 ta. 자기의 사랑을 확증하셨느니라. 예. 하나님이요 우리를 얼마나 사랑하시는지 보여주셨어요. Đức Chúa Trời đã cho chúng ta thấy được rằng Ngài yêu thương chúng ta biết bao ạ. 사랑은 표현됩니다. Tình yêu thương thì luôn được thể hiện ạ. 표현돼야 사랑이에요. Phải được thể hiện ra thì mới là yêu thương ạ. 나는 죄인인데 Mình là tội nhân ạ. 나는 태어나서 죄밖에 지은 게 없고 Từ lúc mình sinh ra, cái mà mình đã làm chỉ là phạm tội mà thôi. 하나님도 모르고 살았고 Mình đã sống không biết đến Đức Chúa Trời. 그렇게 살았는데요. Mình đã sống như thế vậy. 하나님은 예수님을 보내주셨고 Nhưng mà- 예수님께서 우리를 위해 죽으셨어요. Nhưng Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu đến và Đức Chúa Giêsu đó đã chết thay vì mình ạ. 사랑은요. 사랑하는 사람이 사랑하는 대상이 위기 순간에 더 드러납니다. Tình yêu thương càng được bày tỏ, được bộc lộ rõ hơn khi mà người mình yêu rơi vào tình cảnh nguy kịch ạ. 우리가 죄인이었을 때 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 나타났어요. Và
Và tình yêu thương của Đức Chúa Trời cũng đã được thể hiện, đã được bày tỏ rõ nhất khi mà chúng ta còn là tội nhân ạ. 십자가에서요. Chúa đã bày tỏ tình yêu thương đó ở trên thập tự giá ạ. 이게 전에 중국에서 지진이 있었을 때 찍혔던 사진인데요. Đây là cái bức ảnh người ta đã chụp được vào ngày trước khi mà ở bên Trung Quốc xảy ra động đất ạ. 이제 희생자들을 찾다가 이제 이런 모습을 보게 된 겁니다. Trong lúc mà đang tìm những cái người mà bị tử vong á, thì thấy cái hình ảnh như thế này ạ. 여기가 이제 어머니인 것 같아요. Đây có vẻ như là mẹ đúng không ạ? 여기는 자식인 것 Còn 같고요. đây là con ạ. 손에 뭐가 쥐어 있습니다. Trên tay mẹ, người mẹ thì đang cầm cái gì đúng không ạ? 뭐로 보이세요? Mọi người thấy nó giống cái gì ạ? 젓가락인 것 같아요. Như là đôi đũa đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 아마 어머니가 요리 중이었던 것 같습니다. Có vẻ như là lúc đó thì mẹ đang nấu cơm ạ. 근데 지진이 나니까요. Nhưng mà bởi vì động đất xảy ra, 누구 생각이 나냐면 thế là khi mà lúc đó thì mẹ nghĩ đến ai đầu tiên ạ? 자녀 생각이 Mẹ 나잖아요. nghĩ đến con đầu tiên ạ. 자녀에게 달려갑니다. Và mẹ chạy đến phía con ạ. 그래서 자녀가 안전하게 덮어줍니다. Rồi phủ lấy con như vậy để con được an toàn ạ. 네, 어머니의 사랑이에요. Đấy là tình yêu của người mẹ ạ. 사랑은요, 위기 가운데 명확하게 더 나타납니다. Tình yêu thương sẽ càng được thể hiện rõ hơn trong tình cảnh nguy hiểm ạ. 우리가 우리 죄 때문에 죽게 되었을 때 Lúc mà chúng ta đáng ra phải chết vì tội lỗi của chúng ta, 우리를 창조하신 하나님의 사랑이 나타났어요. thì tình yêu thương của Đức Trời là đấng đã sáng tạo ra chúng ta đã được bày tỏ ạ. 이분이 진짜 우리 하나님이십니다. Đấng này mới thực sự là Đức Chúa Trời của chúng ta ạ. 다른 종교는요, 해라. 이렇게 하고 저렇게 해라. tôn 그러면 giáo 좋은 데 갈 거다. tôn giáo khác thì nói rằng là hãy làm như thế này, hãy làm như thế kia, phải như vậy, sống như thế vậy thì mới được đi đến nơi tốt đẹp. 말은 누가 못해요? Nói thì ai mà không nói được ạ? 예수님은 우리 대신에 십자가에서 우리 죄를 담당하셨어요. Còn Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu đó đã gánh vác thay tội lỗi của chúng ta, chết trên thập tự giá rồi ạ. 이분이 진짜 하나님이셔요. Đây mới là Đức Chúa Trời thực sự ạ. 이사야 43장입니다. Chúng ta mở sách Ê-sai đoạn 43. 이사야 43장 Ê-sai đoạn 43 25절 câu 25 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Ta 나 chính 곧 ta là 나는 đấng 나를 vì chính 위하여 mình mà 내 xóa các 허물을 sự vi 도말하는 phạm của 자니 con. Ta sẽ 내 không nhớ 죄를 đến tội lỗi 기억지 của con nữa. 아니하리라. 예, 좀 이상하죠? Cực kỳ lạ đúng không ạ? 하나님 말씀인데요. Đây là lời mà Đức Chúa Trời đã nói ạ. 곧 나는 나를 위하여 내 허물을 도말한다. Ta chính ta là đấng vì chính mình. 너를 위해서 용서한다라고 해야 맞을 것 같은데 하나님께서 나를 위해서 용서한다라고 하셔요. Đáng ra Đức Chúa Trời phải nói rằng ta chính ta là đấng vì chính con mới đúng không ạ? Nhưng mà Đức Chúa Trời lại nói rằng chính ta là đấng vì chính ta, vì chính Chúa đấy ạ. 여기에는 사랑이 들어 있습니다. Ở trong này câu này có chứa tình yêu thương đấy ạ. 자기 자녀가요. Khi mà con cái của bản thân 10억 동의 빚을 지고 이제 감옥에 가게 생겼습니다. mắc nợ 1 tỷ đồng và bây giờ sẽ bị bắt đi tù ạ. 엄마가 아들 대신해서 10억 동을 대신 갚아줬어요. Nhưng mà người mẹ đã thay con trả nợ 1 tỷ đồng đó ạ. 그거 아들을 위해서요, 엄마를 위해서예요. Vậy thì là người mẹ trả nợ đó là thay vì con hay là vì người mẹ đó ạ? 둘 다예요. Cả hai đúng không ạ? 아들을 위해서도 맞고 Cũng là vì con là đúng ạ. 사실은 엄마를 위해서 그런 Mà sự 거예요. thật là vì người mẹ đấy ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 아들이 감옥에 가면 가장 마음 아픈 사람이 엄마예요. Bởi vì nếu như mà con mà bị bắt đi tù như vậy thì cái người mà đau lòng nhất đó chính là người mẹ. 우리가 지옥 가면 가장 마음 아프신 분이 하나님이세요. Và chúng ta vậy nếu như mà chúng ta đi vào trong địa ngục thì đấng mà đau lòng nhất đó chính là Đức Chúa Trời ạ. 우리를 창조하신 하나님께서 Đức Chúa Trời đấng đã sáng tạo ra chúng ta. 우리를 위해서는 물론이고 하나님 자신을 위해서 우리 죄를 깨끗이 씻겨 주셨어요. Đã vì chúng ta, hiển nhiên là vì chúng ta rồi, nhưng mà vì chính Chúa nữa mà đã xóa hết mọi tội lỗi của chúng ta. 그러니까 얼마나 확실하게 죄를 용서하셨겠어요. Thế nên là Ngài tha thứ tội lỗi của chúng ta chính xác biết bao ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 자, 구원을 받았다라는 것은요. Được sự cứu rỗi có ý nghĩa là gì ạ? 이제 심판을 안 받는다. Đó là bây giờ sẽ không chịu sự phán xét nữa. 예수님께서 나 대신 심판 받으셨으니까 나는 죽음 이후 심판 안 받는다라는 뜻이에요. Lời đó có nghĩa là bởi vì Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét thay cho mình rồi nên bây giờ mình không phải chịu sự phán xét nữa. 심판을 받으면 지옥인데 심판을 안 받으니까 이제 어디 가요?
không chịu sự phán xét nữa, chịu sự phán xét thì sẽ đi xuống địa ngục nữa. Nhưng mà nếu như không chịu sự phán xét nữa thì bây giờ sẽ được đi đâu ạ? 네, 지옥에 가지 않고 천국에 가요. Sẽ không đi xuống địa ngục nữa mà được đi lên thiên đàng ạ. 죄 문제 다 해결되셨습니까? Vấn đề tội lỗi của mọi người đã đều được giải quyết hết chưa ạ? 해결되셨어요? Đã được giải quyết chưa ạ? 또 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라 하셨으니 Ngài lại phán ta sẽ chẳng còn nhớ đến tội lỗi và việc ác của họ nữa. 나는 내 죄가 생각나거든요. Mình thì mình vẫn nhớ đến cái tội mình đã phạm ạ. 근데 하나님께서 기억지 않으신대요. Nhưng mà Đức Chúa Trời nói rằng Ngài không còn nhớ đến những tội lỗi đó nữa ạ. 우리 죄를 심판하신 하나님께서 우리 죄를 기억지 않으신대요. Đức Chúa Trời đã đứng sẽ phán xét tội lỗi của chúng ta đó. Bây giờ Ngài nói rằng Ngài không còn nhớ đến tội lỗi của chúng ta nữa ạ. 내 마음에서 여전히 죄가 생각날 수 있습니다. Có thể là trong lòng mình vẫn nhớ đến tội lỗi mình đã phạm ạ. 근데 심판하신 하나님이 죄를 기억 안 하신대요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đứng phán xét ạ, Ngài nói rằng Ngài không còn nhớ đến tội lỗi mình phạm nữa ạ. 왜냐하면 예수님께서 나 대신 심판 받으셨거든요. Bởi vì sao? Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã thay mình vì mình mà chịu sự phán xét rồi ạ. 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하였음이니라. Hãy trở lại cùng ta vì ta đã chuộc con. 나입니까? 쎄입니까? Ở đây nói là đã hay là sẽ ạ? 나와 쎄의 차이는 뭡니까? Cái sự khác biệt giữa đã với sẽ là gì ạ? 돌아오면 용서해 주겠다요? 아니면 용서해 주셨으니까 돌아오라고 하시는 거예요? Nếu mà quay trở lại với ta thì ta sẽ tha thứ cho con, hay là bởi vì Chúa đã tha thứ, đã chuộc tội lỗi cho rồi nên bây giờ hãy quay trở về với Chúa ạ? 용서했으니까 돌아오라고 하는 거예요. Bởi vì Chúa đã tha thứ tội lỗi cho rồi nên là Chúa mới nói rằng hãy trở về với Chúa ạ. 걱정 말고 오라고 하시는 거예요. Đừng lo lắng nữa mà hãy trở về với Chúa ạ. 우리 죄를 다 씻겨 주셨어요. Bởi vì Chúa đã tha thứ hết tội lỗi của tất cả chúng ta rồi ạ. 우리는 아무것도 한 게 없는데. Chúng ta thì không có phải làm gì hết ạ. 그래서 구원은 선물이라고 합니다. Thế nên mới nói sự cứu rỗi là một món quà. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 구원은 하나님의 선물입니다. Sự cứu rỗi là món quà, là tặng phẩm của Đức Chúa Trời ạ. 은혜는요 자격이 없는 사람이 받는 호의예요. 특별한 은혜예요. Ân điển là một cái hảo ý mà một người đáng ra không có tư cách lại được nhận lấy cái điều đó ạ. 우린 자격이 없는데. Chúng ta thì không có tư cách gì hết ạ. 우린 죄인인데. Chúng ta chỉ là tội nhân thôi. 일방적으로 하나님께서 Nhưng mà Đức Chúa Trời phía đơn phương Ngài ạ, 내 모든 죄를 다 씻겨 주셨어요. Ngài đã tẩy sạch hết tội lỗi của chúng ta. 그게 하나님 은혜예요. Đấy là ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 우리가 믿음으로 그 구원의 선물을 받아야 합니다. Nhưng mà chúng ta phải dùng cái đức tin của mình để nhận lấy món quà là sự cứu rỗi đó ạ. 눈에 보이는 선물은 그냥 받으면 되잖아요. Món quà nhìn thấy bằng mắt thì chúng ta chỉ cần nhận bằng tay là được, đúng không ạ? 구원은 눈에 보이지 않아요. Nhưng mà sự cứu rỗi thì không nhìn thấy được ạ. 그래서 믿음으로 받아야 돼요. Thế nên là phải nhận lấy bằng đức tin ạ. 구원 받으셨어요? Mọi người đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 내 죄가 정말 예수님의 피로 깨끗이 씻겨졌다. 한번 손 한번 들어보실래요? Những ai mà tin rằng thực sự huyết của Đức Chúa Giêsu đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của mình và mình đã được tha thứ rồi, mình được sự cứu rỗi rồi. Ai tin như vậy thì giơ tay lên được không ạ? 확실하세요? Mọi người có chắc chắn không ạ? 네, 감사합니다. Dạ, cảm ơn ạ. 이게 선물도요. 받는 사람은 아주 간단히 받지만 준비하는 사람은요 굉장히 많은 수고를 합니다. Món quà cũng vậy, cái người nào mà nhận quà thì nhận đơn giản thôi, nhưng mà người mà chuẩn bị quà thì không hề đơn giản, rất là 우리는 하나님께서 예수님께서 이루신 구원의 이 소식을 성경을 통해 mà được nghe đến cái tin tức về sự cứu rỗi do Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất cho. 우리 주님은요 핏값을 치르셨고 Còn Chúa thì Ngài đã phải trả giá tội lỗi đó bằng máu của Ngài ạ. 너무 큰 대가를 치르셨어요. Ngài đã phải trả bằng một cái giá rất là lớn đấy ạ. 영원한 속죄. Sự tha thứ tội lỗi đời đời ạ. 오늘까지 지은 죄도 그리고 앞으로 지을 죄도 다 예수님께서 피로 씻겨 주셨습니다. Tội lỗi trong quá khứ, tội lỗi mình đã phạm cho đến ngày hôm nay và tội lỗi mình sẽ phạm cho đến lúc chết đi là trong tương lai đó đều đã được Đức Chúa Giêsu dùng máu của Ngài xóa sạch hết rồi ạ. 2000년 전에 끝났는데요. 우리가 오늘 아신 분도 있을 거예요, 이걸.
2000 năm trước Chúa đã hoàn thành xong cái công việc này rồi, nhưng mà đến ngày hôm nay thì có ai đó mới được nghe cái tin này ạ? 오늘 처음 들으신 분이 있을 거예요. Có ai đó thì đã được nghe cái tin này trước đó rồi, nhưng mà có ai đó thì ngày hôm nay lần đầu tiên mới được nghe tin này ạ? 야, 정말 예수님께서 내 죄를 깨끗이 씻겨주셨구나. Thực sự Đức Chúa Giêsu đã xóa sạch, đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của mình rồi. 아, 감사하다. Thực sự cảm tạ Chúa. 그게 확실히 믿어진 날이 내가 구원받은 날이에요. Cái ngày mà mình tin chắc chắn vào điều đó thì gọi là ngày mình nhận được sự cứu rỗi ạ. 기쁜 날입니다. Là ngày vui vẻ ạ. 이 찬양인데요. 같이 불러보겠습니다. Đây là bài thánh ca, chúng ta cùng hát với nhau nhé. 주의 말씀 받은 그날 참 기쁘고 복되도다. 이 기쁜 마음 못 이겨서 온 세상에 전하노라. 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 날. 예, 됐습니다. Được rồi ạ. 내가 씻은 게 아니죠. 주께서 나의 죄를 다 씻어주신. Không phải là mình rửa đúng không? Mà là khi Chúa rửa tôi sạch sẽ mọi đường ạ. 이미 2000년 전에 씻겨주셨는데 나는 이제 오늘 깨달은 거예요. 2000 năm trước Chúa đã rửa xong rồi, nhưng mà đến ngày hôm nay mình mới được nghe tin này ạ. 그래서 이 복음을 듣고 참으로 깨달은 날이 내가 구원받은 날이에요. Thế nên vào cái ngày mà mình được nghe tin lành và mình thực sự nhận biết ra và tin như thế vậy thì đó gọi là ngày mình được sự cứu rỗi ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu kinh thánh này ạ. 이 tin lành 복음이 này đang 이미 kết quả và 너희에게 phát triển 이르매 trên khắp 너희가 thế giới 듣고 cũng như giữa anh 참으로 em. 하나님의 Từ 은혜를 ngày anh 깨달은 em đã nghe 날부터 và hiểu ân 너희 điển 중에 thực sự 서와 của Đức Chúa 같이 Trời. 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. 예. 이 복음 Tin lành này ạ. 2000년 전에 예루살렘에서 완성된 이 복음이 우리에게까지 이르렀어요. Tin lành đã được hoàn tất ở tại Jerusalem vào 2000 năm trước đó, đã được hoàn thành như vậy và bây giờ được truyền đến với chúng ta. 이 복음이 우리에게까지 전해졌어요. Tin lành này đã được truyền đến tận chúng ta rồi ạ. 자, 우리가 복음을 들었습니다. Và chúng ta đã được nghe tin lành rồi. 복음을 들은 날이 내가 구원받은 날이 아니고요. Không phải là 복음을 들은 날이 아니라 듣고 은혜를 깨달은 날이 구원받은 날입니다. không phải là ngày mà mình nghe tin lành là mình được sự cứu rỗi đâu ạ, mà là cái ngày mình đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Trời thì mình mới là ngày mình được sự cứu rỗi ạ. 그래서 그 하나님의 은혜를 제대로 깨달으면요. thế nên 열매를 맺어 자라는도다라는 말씀처럼 삶이 변화가 돼요. Thế nên là khi mà mình đã thực sự nhận biết ra ân điển thực sự của Đức Trời và đã tin rồi á thì sẽ được kết quả, tức là trong đời sống của mình sẽ được thay đổi ạ. 정말 그 은혜에 감사해서 보답하며 살고 싶습니다. Thực sự là cảm tạ Chúa về ân điển đó nên muốn sống một đời sống báo đền ơn, báo đáp ân điển đó ạ. 야, 나 같은 사람을 구원해 주신 그 하나님의 은혜에 보답하려고 해요. Một tội nhân như mình như thế vậy nhưng mà Đức Trời Ngài đã cứu rỗi mình, thế nên là có cái tấm lòng muốn sống để báo đáp ân điển đó ạ. 구원. Sự cứu rỗi ạ. 저희 교회만 이렇게 믿는 거 아닙니다. Cái việc tin vào sự cứu rỗi này thì không phải là mỗi hội thánh của chúng tôi ở đây là tin như vậy đâu ạ. 이게 바른 믿음이에요. Đây là cái đức tin đúng đắn ạ. 이게요. 예수님의 제자들도 이렇게 믿었습니다. Các môn đồ của Đức Chúa Giêsu cũng đã tin như thế vậy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Trái lại 우리가 chúng ta 저희와 tin rằng nhờ 동일하게 ân điển 주 Chúa là Đức 예수의 Chúa Giêsu, 은혜로 chúng ta 구원받는 được 줄을 cứu cùng một 믿노라 cách như họ. 하니라. 이게 예수님의 제자였던 베드로가 했던 말이에요. Đây là lời của Phi-e-rơ, là một trong những môn đồ của Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 어떤 사람들이요 구원 받으려면 뭐 할례를 해야 된다, 율법을 지켜야 된다, 막 그랬던 거예요. Có ai đó thì nói là để nhận được sự cứu rỗi phải làm lễ cắt bì, rồi 율법을 행해야 된다. phải gìn giữ luật pháp thì mới nhận được sự cứu rỗi. 아니다. Nhưng mà Phi-e-rơ nói rằng không phải, 그거 아니야. trái lại. không phải như No. vậy, trái lại. 구원은 예수님의 은혜로 받는 거야. 우린 그렇게 믿어. Sự cứu rỗi là nhận bằng đức tin ạ. Chúng tôi tin như thế vậy. 구원은요 은혜로 받는 거예요. Sự cứu rỗi là nhận nhờ ân điển ạ. 이게 예수님의 제자들이 믿었던 그 믿음이에요. Đây chính là cái đức tin mà các môn đồ của Đức Chúa Giêsu đã tin đấy ạ. 사도 바울은요 이 복음을 정말 열심히 전했던 사람입니다. Có một người tên là Phao-lô, là sứ đồ Phao-lô ạ, là một người đã truyền giao tin lành chăm chỉ ạ. 그분이 뭘 전했냐면 Và người này đã truyền giao cái điều gì ạ? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Tôi khuyên cáo cả người Do Thái lẫn người Hy Lạp về sự ăn năn đối với Đức Chúa Trời và đức tin nơi Đức Chúa Giêsu Chúa chúng ta. 유대인뿐만 아니라 헬라인들 뭐 여러 사람들에게 사도 바울은요 이 복음을 전했어요. Không chỉ đối với mỗi người Do Thái mà người Hy Lạp mà sứ đồ Phao-lô đã truyền giao tin lành này cho nhiều người ạ.
복음을 요약하면 두 개입니다. 두 Nếu mà 가지입니다. tóm gọn lại tin lành ạ thì sẽ có hai điều như sau ạ. 하나님이 살아계시니까 그 하나님 앞에 내가 주인이잖아요. bởi 하나님께 vì 대한 회개. bởi vì Đức Chúa Trời có tồn tại đúng không ạ? Thế nên trước mặt Đức Chúa Trời mình là một tội nhân, thế nên cần phải có sự ăn năn trước mặt Đức Chúa Trời đó ạ. 회개하고 복음을 믿으라지 않습니까? Chẳng phải là Chúa đã nói rằng phải ăn năn và tin nhận tin lành hay sao ạ? 아, 죄인인 내가 너무나 불안한 마음으로 무서운 마음으로 하나님께 갔는데 이미 하나님께서는 예수님을 통해서 내 죄를 다 씻겨주셨어요. Một tội nhân như mình đem theo cái tấm lòng lo sợ sợ hãi như thế vậy, nhưng mà khi mà đến thì thấy là Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu ngài đã tha thứ tội lỗi cho mình xong rồi mà. 네, 아이 감사합니다. Thực sự cảm tạ 아, Chúa, 예수님 감사합니다. cảm tạ Đức Chúa Giêsu ạ. 이게 복음이에요. Đây là tin lành đấy ạ. 그러면 Nếu vậy thì 이제 예수님께서 모든 사람의 죄를 다 깨끗이 씻겨주셨어요. Đức Chúa Giêsu đã rửa sạch tội lỗi của tất cả mọi người rồi. 자, 그러면 모든 사람이 다 천국에 갈까요? Thế thì có phải tất cả mọi người đều được đi lên thiên đàng không ạ? 다 천국에 갈까요? Có phải là tất cả đều được đi lên thiên đàng không ạ? 이제 죄가 하나 남았습니다. Bây giờ còn đúng một tội lỗi nữa thôi ạ. 안 믿는 죄가 Đó 남았어요. là còn có cái tội không tin ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Về 죄에 tội lỗi vì 대하여라 họ 함은 không tin 저희가 ta. 나를 믿지 아니하며. 왜 안 믿냐면요. Tại sao lại không tin ạ? 첫 번째는 모르면 못 믿어요. Thứ nhất ạ, nếu như không biết thì không thể tin được ạ. 이 복음을 들으시기 전까지는 모르셨죠. Trước khi mà mọi người nghe tin lành này thì mọi người không biết đến tin lành này đúng không ạ? 예수님께서 나 대신 돌아가셨다는 거 모르셨죠. 그러니까 못 믿어요. Thì mọi người không biết là Đức Chúa Giêsu đã chết vì mình ạ, nên là không thể tin được ạ. 그리고 듣고도 안 믿는 사람들이 있어요. Nhưng mà cũng có những người mặc dù đã nghe rồi đấy nhưng không tin ạ. 아예 난 필요 없어. Tôi không cần cái đó, 별로 중요하지 않아. cái này không quan trọng với tôi, 안 믿어요. thì không tin ạ. 그거는요, 하나님이 어떻게 해주실 수가 없어요. Và cái người mà chọn lựa như vậy thì Đức Chúa Trời không thể làm gì khác được nữa ạ. 믿지 않은 지 하나 남았습니다. Bây giờ còn một tội lỗi nữa, đó là tội không tin ạ. 여기 계신 분들은 다 믿으시죠? Tất cả mọi người ở đây đều tin chứ ạ? 믿으셔요? Tin không ạ? 네. 자, 그러면 Nếu vậy thì 예수님께서 우리 죄를 다 깨끗이 씻겨주셨으니까 내일부터 우리 마음껏 죄 지어도 되겠습니다. bởi vì Đức Chúa Giêsu đã rửa sạch hết tội lỗi của chúng ta đời đời rồi, nên từ ngày mai chúng ta cứ thỏa thích phạm tội lỗi đấy cũng được ạ. 그렇게 살까요? Chúng ta hãy sống như vậy nhá. 왜요? Tại sao ạ? 예수님께서 죄를 다 용서해 주셨다니까요. Đức Chúa Giêsu đã tha thứ hết tội lỗi của chúng ta rồi cơ mà. 이제 마음대로 죄 지으면 되잖아요. Bây giờ cứ sống phạm tội lỗi tùy theo ý mình là được mà. 돼요, 안 돼요? Có được không ạ? 만약에 그런 마음이 있다라면요. Giả sử nếu như mà mình vẫn còn cái tấm lòng nghĩ như thế vậy, 그분은 예수님의 그 희생, 사랑을 모르는 거예요. thì người đó là người không biết đến sự hy sinh của Đức Chúa Giêsu, không biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 그런 교회가 있다고 들었어요. Thầy được nghe nói rằng có những cái hội thánh 아, như thế 예수님께서 vậy 죄 đấy ạ. 다 용서해 주셨는데 뭐 죄 지으면 어때요? Họ nói rằng Đức Chúa Giêsu đã tha thứ hết tội lỗi rồi mà, nên là bây giờ phạm tội lỗi đâu có sao đâu. 아, 제가 깜짝 놀랐어요. Khi mà thầy nghe như vậy thì thầy cảm thấy rất là ngạc nhiên về điều đó ạ. 그런 말 하는 사람이 있다면 예수님의 사랑을 모르는 겁니다. Nếu như có người nào mà nói ra cái lời như thế vậy thì có nghĩa là người đó không biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ. 절대 그럴 수 없습니다. Bởi vì nếu như đã nhận biết ra rồi thì tuyệt đối không thể nào mà sống như vậy được ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그런즉 Vậy chúng ta sẽ 우리가 nói 무슨 làm 말 sao 하리요? chúng ta cứ 은혜를 tiếp 더하게 tục sống 하려고 trong tội 죄에 lỗi để ân 더하겠느냐? điển được dư dật 그럴 sao? 수 없느니라. Không hề như 죄에 vậy. 대하여 Chúng 죽은 ta đã 우리가 chết 어찌 đối 그 với tội 가운데서 lỗi thì làm 살리요? sao cứ tiếp tục sống trong tội lỗi được? 아니, 죄가 많아도 예수님의 은혜로, 하나님의 은혜로 죄를 용서해 주시니까 더 죄 짓지 뭐. 또 은혜가 또 덮어 주실 건데. Cho dù có nhiều tội lỗi đi chăng nữa thì cứ phạm tội lỗi thôi, bởi vì Đức Chúa Giêsu đã tha thứ tội lỗi cho rồi mà, nên là phạm tội lỗi bao nhiêu thì bởi ân điển của Chúa thì sẽ càng được tha bấy nhiêu. 그럴 수 있어요, 없어요? Có thể nào mà sống như vậy được không ạ? 네, 그럴 수 없느니라. Không hề như vậy ạ, không 그럴 thể 수가 như vậy ạ. 없습니다. Không thể nào mà sống như vậy được ạ. 내가 예수님의 사랑을 안다면 Nếu như mình đã biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu rồi, 그러면요, 어떻게든 죄를 안 지으려고 합니다. nếu mình đã biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu rồi thì mình sẽ cố gắng để không phạm tội nữa ạ. 내 죄가 예수님을 찔렀거든요. Bởi vì chính tội lỗi của mình đã đâm vào Đức Chúa Giêsu mà. 자, 우리가 예수님을 정말 봐야 합니다. Chúng ta thực sự phải nhìn xem Đức Chúa Giêsu ạ. 나 같은 사람을 위해 예수님이 이 땅에 오셨어요. Vì một người như mình mà Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này ạ. 나를 구원해 주시려고 예수님이 이 땅에 Đức 오셨어요. Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này để cứu rỗi mình ạ. 이 세상에 나 혼자 있었더라도 예수님이 오셨습니다. Cho dù ở trên thế giới này có một mình tồn tại chăng nữa thì Đức Chúa Giêsu cũng sẽ đến vì mình ạ. 하나님께는요, 모든 사람이 다 귀해요.
Bởi vì đối với Đức Chúa Trời thì tất cả mọi người ai cũng đều quý giá hết ạ. 하나님은 모든 사람이 구원받기 원하셔요. Và Đức Chúa Trời mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님께서 돌아가셨다라는 것은 역사적 사실입니다. Việc mà Đức Chúa Giêsu đã chết đó là sự thật về mặt lịch sử đấy ạ. 믿음은요. Còn đức tin thì sao ạ? 아, 예수님께서 내 죄 때문에 돌아가셨구나. Đức tin đó là thực sự Đức Chúa Giêsu đã chết vì tội lỗi của mình ạ. 내 죄 때문에. Vì tội lỗi của mình ạ. 예, 영상을 하나 보여드리겠습니다. Thầy sẽ cho mọi người xem một đoạn video ạ. 아버지가 아들을 희생시켜서 많은 사람을 구하는 내용이에요. Trong cái đoạn video này thì có cái chứa nội dung là người cha đã hy sinh để cho con mình chết như vậy để có thể cứu sống được nhiều người khác ạ. 한번 같이 Chúng ta cùng 보겠습니다. xem nhé.
함께 쓸 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Vì Chúa này giúp đỡ để nếu như trong số mọi người đây có ai vẫn chưa nhận biết ra cái từ việc của Chúa được sự cứu rỗi thì vậy xin Chúa hãy giúp đỡ để người đó có thể đạt được sự cứu rỗi. 하나님의 마음과 진심을 알아들을 수 있도록 주님 도와주시옵소서. Rồi xin Chúa giúp đỡ để tất cả mọi người đây đều tiếp nhận tình yêu thương của Chúa và tấm lòng chân thành. 저를 구원해 주신 예수님 이름으로